Cái gì? Không thể nào. Mẹ anh hiện cần phẫu thuật ngay lập tức. Phải đóng 40 vạn tiền phẫu thuật. Anh mau lên. Kiến ca, bạn gái của anh vào phòng với người đàn ông khác rồi. Lâm Đan Đan, hai người mặc thế này làm gì? Làm cái gì? Cần phải báo cáo với anh sao? Ở đây mà la lối om sòm, cút ra ngoài cho tôi. Cô. Sao? Anh còn muốn đánh tôi? Đến đây. Đến đi. Cho tên rùa đó đội nón xanh thì đã sao? Tên bảo vệ thối tha như anh cũng xứng yêu đương với tôi sao? Tôi nói cho anh biết, tôi cặp với Giang Thiếu rồi. Còn anh chỉ xứng với loại tiện nhân hạ đẳng như Lâm Nguyệt Nhi thôi. Thì ra anh chính là tên xuất tinh sớm đó. Tôi khuyên anh nên đi khám bệnh sớm đi. Nếu không thì ngay cả tiện nhân cũng chưa chắc thèm nhìn anh đâu. Giang Thiếu. Ghét quá, anh nói với hắn ta chuyện này làm gì chứ? Lâm Đan Đan, ban ngày tôi làm bảo vệ canh cổng cho người ta, buổi tối tôi bày hàng rong bị công an đuổi. Tôi làm vậy là để gom đủ 80 vạn tiền sính lễ cho em. Tôi thậm chí còn đưa cả tiền chữa bệnh của mẹ tôi cho em. Tại sao em lại đối xử với tôi như vậy? Tôi có bảo anh đưa tôi số tiền đó đâu. Số tiền đó chẳng phải đều là anh tự nguyện đưa cho tôi sao? Anh cũng chẳng tự soi gương xem lại mình. Tên nghèo kiết xác thối tha, ghê tởm. Anh đó, ngay cả một sợi tóc của Giang Thiếu nhà chúng tôi cũng không bằng. Mà đây xài tiền của anh là coi trọng anh rồi. Mẹ anh hiện cần phẫu thuật ngay lập tức. Phải đóng 40 vạn tiền phẫu thuật. Anh mau lên. Tôi cầu xin cô. Tôi cầu xin cô đấy. Cô có thể trả lại tôi 80 vạn đó không? Đó là tiền chữa bệnh cho mẹ tôi. 4 năm thanh xuân của bà đây mà đòi 80 vạn. Rẻ cho anh rồi đấy. Còn cái thứ giả đó, bà ta sớm muộn gì cũng ngỏm. Anh cũng cút xéo cho tôi. Tôi cầu xin cô. Tôi cầu xin cô trả lại tôi 80 vạn đó. Không, 40 vạn. 40 vạn là đủ rồi. Mẹ tôi sẽ... Anh, còn cái người đẻ ra anh còn chữa trị cái gì nữa? Vứt lên núi cho sói hoang ăn là được rồi. Ai dám làm loạn trên địa bàn của lão tử vậy? Giang Thiếu, sao anh lại ở đây? Anh vừa mắng ai đấy? Không phải Giang Thiếu. Lý Tiểu Kiến, một con cờ hó giữa cửa, không ở đó canh cổng, lại chạy đến phòng khách làm loạn cái gì? Tôi... Anh không phải muốn tiền sao? Đàn bà của anh rất mướt. Cầm lấy tiền, cút ngay cho ta. Hai đứa bây đúng là chó cho mèo mù, cũng xứng đôi vừa lứa đấy chứ. Đồ bảo vệ thối tha, dám mắng Giang Thiếu. Lý Tiểu Kiến, ngươi có còn muốn làm nữa không? Người đâu? Lôi nó ra ngoài cho ta. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Tổng quản tập đoàn Lý Thị, Phương Tuyết bái kiến thiếu gia. Tôi... Ngay cả cô cũng nghĩ tôi dễ bị lừa gạt sao? Giờ tôi chẳng còn gì nữa mà cô còn giỡn mặt tôi sao? Cút, cút ngay cho ta. Thiếu gia, ngài là chủ tịch tập đoàn Lý Thị Đế Đô, huyết mạch duy nhất của Lý Thiên Sơn. Lý tổng căn dặn mời ngài về Đế Đô kế thừa gia sản ngàn tỷ. Lý Thiên Sơn chính là kẻ bội bạc bỏ rơi mẹ tôi năm xưa mà bà vẫn nhắc đến sao? Thiếu gia, Lý tổng căn dặn từ giờ trở đi toàn bộ tài sản của Lý Thị tại Vân Hải đều do ngài trực tiếp tiếp quản. Tôi sẽ là trợ lý của ngài tại Vân Hải. Nếu ngài cần gì, không cần nói gì nữa. Tôi không biết cô đang nói gì cả. Giờ tôi phải đến bệnh viện thăm mẹ. Cô đừng nói nữa. Thiếu gia, mẹ của ngài
đã được chuyển từ bệnh viện Vân Hải đến bệnh viện Đế Đô rồi. Ngài cứ yên tâm. Cô có tư cách gì mà sắp xếp chuyện của tôi? Thiếu gia, đây đều là do phụ thân ngài sắp xếp. Đây là danh sách toàn bộ tài sản tại Vân Hải. Mời ngài xem qua. Được. Vậy tôi muốn làm chủ tịch khách sạn Vân Hải. Thiếu gia cứ yên tâm, Phương Tuyết sẽ lập tức đi làm ngay. Lâm Đan Đan, Giang Thành, đôi gian phu bọn ngươi cứ đợi đấy. Ta sẽ bắt bọn ngươi trả giá gấp trăm lần. Tất cả nghe cho rõ đây. Phương Tuyết, tổng quản lý của tập đoàn Lý Thị Đế Đô, sắp đưa tân chủ tịch của chúng ta đến đây. Cẩn thận đấy. Ai mà làm phật ý tân chủ tịch thì ngày mai cốt xéo cho ta. Được rồi, tất cả tập trung. Bây giờ diễn tập lại một lần. Chuẩn bị. Bắt đầu. Được rồi, nghiêm túc vào. Mấy đứa kia, sắp xếp bàn ghế cho ngay ngắn, lau cho sạch sẽ, cắm hoa cho thẳng lên, kéo ra sau. Đúng rồi, dịch sang bên này chút nữa. Bảo tụi bay cẩn thận mà. Lau nhà kiểu gì thế hả? Cẩn thận chứ. Mắt bị mù rồi hả? Ai tuyển cái thứ ghê tởm như ngươi vào đây vậy? Đúng là suối quẩy. Mau cút vào bếp cho ta. Đừng có ở đây làm mất mặt nữa. Mấy đứa kia, sắp xếp bàn ghế cho thẳng hàng. Cả ngày, thật là không để cho người ta yên ổn mà. Đây chẳng phải là tên phế vật Lý Tiểu Kiến sao? Hôm nay ngươi đến đây làm gì? Hôm nay ta không muốn chấp nhặt với ngươi. Tránh ra. Ta cho ngươi vào sao? Hôm nay ở đây sắp tổ chức lễ đón tân chủ tịch đấy. Ngươi cũng xứng vào đây sao? Ta xứng hay không? Đâu đến lượt ngươi lên tiếng. Nhìn xem ngươi là cái thứ gì. Ta thấy tên ăn mày ven đường còn ra dáng người hơn ngươi. Thật là không biết tự lượng sức mình. Có ai từng nói với ngươi chưa? Loại tay sai như ngươi, kết cục cuối cùng đều rất thê thảm. Ta cảnh cáo ngươi. Thiếu gia Giang đã nói, gặp ngươi một lần đánh ngươi một lần. Ngươi tốt nhất là biết điều, lập tức cút ngay. Hôm nay chỗ này ta không muốn nó dính máu. Giang Thành, ta sẽ tìm hắn tính sổ. Còn ngươi, ta sẽ không để ngươi bước vào khách sạn Vân Hải nữa. Nhìn cái giọng điệu ngông nghênh của ngươi kia, ngươi coi mình là ai vậy? Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, thứ ghê tởm. Ta cảnh cáo ngươi, thiếu gia Giang sắp đến tham gia nghi thức chào đón tân chủ tịch. Nếu để hắn thấy ngươi, coi chừng cái mạng của ngươi. Ta thấy ngươi mới là chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng. Ngươi có phải quen làm cẩu rồi không? Đồ phế vật, còn bày đặt lên mặt với ta. Ngươi quay về chẳng phải là làm bảo vệ sao? Muốn tiếp tục làm sao? Bây giờ cút ngay vào nhà vệ sinh, liếm sạch sẽ nhà vệ sinh cho ta. Ta có nói ta quay về làm bảo vệ sao? Vậy ta hiểu rồi. Ngươi quay về là để ăn đòn. Ngươi gào thét cái gì? Giang thiếu, Lâm tiểu thư, phòng tổng thống tôi chuẩn bị cho hai vị. Chơi vui chứ? Tôi đang định ra tay dạy dỗ tên phế vật này. Tên phế vật này ngươi còn dám quay lại sao? Không sợ sao? Ta quay lại thì ngươi làm gì được ta? Xem ra ngươi không chỉ nghèo mà đầu óc còn không được minh mẫn cho lắm. Giang thiếu gia, đó chính là nhị thiếu gia của gia tộc đỉnh cấp Vân Hải đấy. Hắn lấy mạng ngươi cũng giống như lấy mạng một con kiến ven đường vậy. Nếu không phải năm xưa ngươi từng cứu ta, ta nhất định xé nát cái miệng thối của ngươi. Còn ngươi, loại người như ngươi ngỏm ở ven đường, ta cũng chẳng thèm liếc mắt nhìn. Cái gì? Không phải ngươi. Người cứu ngươi là con em gái xấu xí Lâm Nguyệt Nhi nhà ta, chẳng liên quan gì đến ta cả. Lâm Nguyệt Nhi
Ngươi, sao ngươi không nói sớm? Có người tự dâng tiền cho ta. Ta có lý do gì để từ chối? Giang thiếu gia, mau tìm người đuổi tên phế vật này ra ngoài đi. Lát nữa tân chủ tịch đến, lại thành trò cười cho người ta. Đừng tưởng ngươi nương nhờ Giang gia mà ta sợ ngươi. Ta nói cho ngươi biết, Giang gia trong mắt ta chỉ là rác rưởi. Ngươi miệng đúng là cứng rắn thật, dám sỉ nhục Giang gia. Không chỉ ngươi, cả nhà ngươi đều phải cùng ngươi đứt tay đứt chân, sống không bằng ngỏm. Phế vật, còn dám gọi thiếu gia bằng ngươi hả? Dám động vào người nhà tôi, ta lấy mạng bọn ngươi. Ngươi còn muốn đánh ta nữa hả? Lại đây, đánh chỗ này. Ta không tin ngươi dám đánh ta. Trước mặt Giang thiếu gia, Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi dám động thủ, lão tử đánh gãy chân của ngươi. Đánh con tiện nhân này còn làm bẩn tay ta. Ngươi nói ai là tiện nhân? Ta nói ngươi thì sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi chán sống phải không? Giang thiếu gia, nó chửi tôi, anh mau tìm người tống cổ nó ra ngoài đi. Lý Tiểu Kiến, ngươi chán sống hả? Người đâu? Đế đô Lý thị. Phương tổng giá lâm. Cung nghênh Phương tổng. Đồ phế vật, còn đứng đó làm gì? Còn không mau quỳ xuống. Cung nghênh Phương tổng. Ngươi chán sống sao? Cô ta không xứng để tôi quỳ. Thật là một tên phế vật, không biết trời cao đất dày. Phương tổng là người quản lý tài sản của tập đoàn Đế đô Lý thị. Cô ta ở Đế đô là nhân vật có thể che nửa bầu trời. Đắc tội với Phương tổng, ngươi có 10 cái đầu cũng không đủ để rơi. Tôi khuyên cậu một câu, mau quỳ xuống. Nếu không Phương tổng lấy mạng cậu, sao tôi còn hành hạ tên phế vật như cậu được nữa? Thằng nhóc tới số rồi. Cung nghênh chủ tịch. Tuyệt đối không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật, một tên bảo vệ phế vật. Ngài ấy là chủ tịch mới nhậm chức, nhất định là nhầm lẫn rồi. Tuyệt đối không thể nào. Làm sao Lý Tiểu Kiến có thể là người của Lý thị tập đoàn được? Làm phiền rồi. Được phục vụ thiếu gia là vinh hạnh của tôi. Phương tổng, người đàn ông này tôi hiểu rõ. Tôi đã theo anh ta 4 năm. Anh ta chỉ là một tên bảo vệ nghèo kiết xác. Anh ta không thể nào là thiếu gia của Lý thị. Ngươi còn nói thêm một câu nữa, ta cho ngươi đẹp mặt. Từ nay về sau, Lý thiếu gia chính là chủ tịch của khách sạn Vân Hải. Lý thiếu gia, tôi có mắt như mù. Tôi không phải người. Ngài hãy đại nhân đại lượng bỏ qua cho kẻ tiểu nhân này. Ngài hãy nể tình giao tình trước đây của chúng ta. Tha cho tôi lần này đi. Giao tình? Được thôi, đi liếm sạch nhà vệ sinh, nếu không thì cút xéo. Vâng, tôi đi ngay bây giờ. Tôi đi ngay. Lý thiếu, anh tha cho tôi đi. Ngươi không phải thấy con tiện nhân này rất ngon sao? Lý thiếu, tôi sai rồi, anh tha cho tôi đi. Cút, đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa. Vâng, tôi cút ngay, tôi cút ngay. Tiểu Kiến, anh tha thứ cho em đi. 4 năm rồi, em vẫn còn tình cảm với anh. Em vẫn còn yêu anh. Em chỉ phạm phải sai lầm mà người phụ nữ nào cũng có thể mắc phải. Tha thứ cho em được không? Chúng ta làm hòa. Xin lỗi, ta hiện tại không có chút hứng thú nào với cô. Phiền ngươi đem số liệu kinh doanh mấy năm nay của khách sạn Vân Hải cho ta một chút. Đã dặn xuống dưới rồi, lập tức sai người đưa tới. Đúng rồi, còn nữa, đi tra xét một chút tư liệu của tất cả mọi người nhà họ Lâm, nhất là người tên Lâm Nguyệt Nhi. Vậy Lâm Nguyệt Nhi có cần ta đi? Không cần. Chuyện còn lại giao cho ta là được. Được, ta lập tức sai người đi làm. Giang thiếu, ta đã tra được. Lý Tiểu Kiến căn bản không phải là người thừa kế Lý thị tập đoàn. Nói, chuyện gì xảy ra? Gia mẫu Lý thị bệnh nguy, tại bệnh viện Đế đô đệ nhất nhân dân tiến hành trị liệu. Lý gia thiếu gia lúc này căn bản không thể nào ở Vân Hải. Vậy Phương tổng làm sao có thể? Giang thiếu, ngươi cũng biết, người thừa kế Lý thị xưa nay rất thần bí.
Nghe nói là bởi vì Long vực có rất nhiều tổ chức sát thủ nhìn chằm chằm không buông. Lý gia những năm nay tìm rất nhiều thế thân, e rằng Lý Tiểu Kiến chính là thế thân. Cho nên Phương Tổng là vì bảo vệ người thừa kế chân chính, phối hợp hắn diễn một màn kịch. Hay lắm Lý Tiểu Kiến, dám đùa dẫn ta. Được, cứ chờ đó. Không lấy mạng ngươi, lão tử không phải họ Giang. Tần ca, con trai. Mẹ, xưởng thực phẩm nợ 3.000 vạn. Mẹ nhất định phải giúp con. Mẹ, về sau con sẽ không bao giờ đánh bạc nữa. Mẹ, sao lại đánh bạc nữa rồi? Ngươi tưởng ngươi trốn là lão tử không tìm được ngươi sao? Các ngươi muốn làm gì? Cút ra lão già. Tần ca, tiền của ta đâu? Tần ca, ta thật sự không có tiền. Tần ca, hôm nay ngươi không lấy ra 3.000 vạn, lão tử lấy mạng ngươi. Con trai, con trai. Tần ca, các ngươi đang làm gì? Mau thả đệ đệ ta ra. Cô ta cũng là người nhà họ Lâm, cô ta có tiền, ngài bảo cô ta trả tiền. Nguyệt Nhi, ta đem xưởng thực phẩm sang tên cho con. Nhưng mà con trai ta dùng xưởng thực phẩm nợ 3.000 vạn, con cũng phải trả. 3.000 vạn? Mẹ, sao mẹ lại như vậy? 3.000 vạn ta lấy gì mà trả? Con vừa rồi còn nói chắc như đinh đóng cột muốn cứu đệ đệ con, bây giờ vừa bảo con lấy tiền, con lại như vậy. Ta thấy con chỉ là nói miệng, căn bản không muốn giúp đệ đệ con. Lâm Nguyệt Nhi, năm đó nếu không phải vì cứu cái tên phế vật đó mà hủy dung, cả không được vào hào môn, nhà họ Lâm sẽ không có tiền sao? Xưởng thực phẩm của Lâm Dương nợ nhiều tiền như vậy, hắn ra ngoài đánh bạc đều là do người hại. Xưởng thực phẩm đó ta ngỏm cũng sẽ không nhận. Con nhỏ này, đừng có diễn trò bi lụy với ta ở đây. Hôm nay không có 3.000 vạn, thằng nhãi này phải đền mạng. Không, mấy người đừng động vào con trai tôi. Tôi dùng nó để thế chấp. Cho tôi 3 ngày. 3 ngày thôi, tôi sẽ đi xoay tiền ngay. Mẹ, sao mẹ có thể làm vậy? Ngươi chán sống hả? Nhãi danh, bọn ta là người của bang Long Hổ đấy. Cứ chờ đấy. Ngươi là ai? Ngươi đến đây làm gì? Mẹ, hắn ta chính là thằng đần độn ngày trước, cứ khăng khăng mang tiền đến cho ta, thằng bò có sừng ấy. Lâm Đan Đan, miệng mồm cho sạch sẽ. Ngươi quên bài học mấy hôm trước rồi sao? Tôi biết hết mọi chuyện rồi. Năm đó là cô đã cứu tôi sẽ cho cô hạnh phúc trọn đời. Là anh. Đan Đan, không phải con nói hắn chỉ là một tên bảo vệ thối tha sao? Sao lại có cả vệ sĩ thế này? Mẹ, hắn ta chỉ là kẻ thế mạng cho Lý đại thiếu gia mà thôi. Kệ nó là thế mạng hay không. Thằng nhãi, con gái ta đã cứu ngươi thì ngươi phải biết ơn chứ. Ta đồng ý gả con gái ta cho ngươi. 3.000 vạn, chỉ cần ngươi đưa ra 3.000 vạn, nó là của ngươi. Mẹ đang coi con như món hàng sao? Cái bộ dạng quỷ quái của ngươi bây giờ, bán được 3.000 vạn là may rồi. Làm món hàng thì đã sao? Ta nuôi con ngần ấy năm nay vô ích sao? Em trai con đang gặp nguy hiểm, đã đến lúc con phải báo đáp rồi. Mấy người, thôi được rồi, 3.000 vạn tôi đưa, nhưng từ nay về sau mấy người không được phép ức hiếp cô ấy nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi thôi đi, làm bộ làm tịch cái gì chứ? Thằng thế mạng cho Lý đại thiếu gia mà thôi, còn 3.000 vạn nữa chứ. Ta thấy bây giờ ngươi đến 3.000 cũng không có đâu. Tôi có tiền hay không thì liên quan gì đến mấy người. Nhưng từ nay về sau, nếu mấy người còn dám ức hiếp Nguyệt Nhi, đừng trách tôi không khách khí. Có gan lắm. Được, đưa tiền. Tôi sẽ nhờ luật sư soạn hợp đồng và ký kết thỏa thuận với mấy người. Số tiền này tôi trả,
Lý Tiểu Kiến, tôi cứu anh không phải để anh báo đáp. Anh đi mau đi, chuyện này không liên quan đến anh. Nguyệt Nhi, nghe tôi nói này, số tiền này tôi thật sự có thể đưa. Lý Tiểu Kiến, tôi rất cảm kích anh muốn giúp tôi. Nhưng anh có biết 3.000 vạn là bao nhiêu tiền không? Cho dù anh thật sự là ông chủ của tập đoàn Vân Hải, anh cũng không giúp được tôi. Huống hồ. Nguyệt Nhi, Nguyệt Nhi, nghe tôi nói này. 3.000 vạn với tôi chẳng là gì cả, tôi thật sự có thể giúp cô. Lý Tiểu Kiến, ta chỉ có thể làm liên lụy đến anh. Huống hồ. Nguyệt Nhi, ta không quan tâm. Cho dù cô có bị hủy dung thì đã sao? Hơn nữa bây giờ ta có tiền rồi, ta sẽ tìm thầy thuốc giỏi nhất chữa cho cô. Thôi thôi, ký hợp đồng đi. Hai đứa bay đổi chỗ mà quấn quýt. Sau này các người còn dám bắt nạt cô ấy, ta sẽ cho các người đẹp mặt. Mẹ ơi, mẹ thật sự tin cái thằng đầu bò đó có thể bỏ ra 3.000 vạn mua lại nhà máy chế biến sao? Ta mặc kệ, miễn là nó ký hợp đồng là được. Có tiền hay không thì liên quan gì đến ta? Cứ để đám đòi nợ tới đòi nó. Lâm Nguyệt Nhi, chẳng lẽ cô thật sự nghĩ hắn ta có thể bỏ ra 3.000 vạn cứu cô sao? Cô cũng quá đề cao bản thân rồi đấy. Mẹ đừng ép Tiểu Kiến nữa, anh ấy không thể nào lấy ra được số tiền lớn như vậy. Cho dù con có ngỏm, cũng phải bắt Lý Tiểu Kiến đưa 3.000 vạn ra. Bán con đi, ta cũng phải cứu mạng con trai ta. Mẹ, mạng của con chẳng lẽ không phải là mạng của Lâm Dương mới là mạng sao? Mẹ quá thiên vị rồi. Con cũng tự nhìn lại mình, xem mình ra cái dạng gì. Con thử nhìn khắp Vân Hải này xem, có gã đàn ông nào chịu lấy một con đàn bà xấu xí như con không? Ta đúng là phí công nuôi mà. Mẹ nên nghĩ cách ép nó bắt Lý Tiểu Kiến trả tiền đi. Với loại hàng như Lâm Nguyệt Nhi, con thấy cái thằng Lý Tiểu Kiến đó chắc chắn đã bị dọa cho chạy mất dép rồi. Làm sao bây giờ mẹ? Làm sao bây giờ? Lâm Dương, cút ra đây cho ta. Chuyện này, nhanh. Thằng nào vừa đá ta đâu? Kêu nó ra đây cho ta. Lý Tiểu Kiến, cậu ấy đi lấy tiền rồi. Cậu ấy nói cậu ấy sẽ trả 3.000 vạn. Mấy người tha cho con trai tôi đi. Tôi mặc kệ nó có trả tiền hay không. Hôm nay không có 3.000 vạn thì đừng hòng xong chuyện. Anh em, chặt tay nó cho ta. Khoan đã. Đại ca, cô ta. Lý Tiểu Kiến rất coi trọng cô ta. Tôi giao cô ta cho mấy người làm vật thế chấp. Lý Tiểu Kiến chắc chắn sẽ mang tiền đến chuộc cô ta. Người coi ta là thằng ngu sao? Sẽ có người bỏ ra 3.000 vạn để chuộc một con đàn bà xấu xí như ma như quỷ này sao? Đúng rồi, mấy người có thể bán nội tạng của cô ta. Nội tạng của cô ta đáng giá lắm. Mấy người tha cho con trai tôi đi. Mẹ ơi. Cũng đúng. Đừng lại đây. Đừng lại đây. Ngươi muốn phế ta sao? Anh em, lên cho ta. Đừng mà. Các ngươi đừng lại gần. Đừng lại gần. Mẹ. Mẹ ơi cứu con với. Mẹ. Lại là thằng nhóc nhà ngươi. Ta nói cho ngươi biết, tốt nhất cút xa một chút. Hôm nay anh em Bang Long Hổ chúng ta đều ở bên ngoài đấy. Tiểu Kiến, ngươi mau đi đi. Ngươi đến muộn rồi. Lâm Nguyệt Nhi đã bị bán rồi. Sao có thể? 3.000 vạn. Hắn sao có thể có nhiều tiền như vậy? Tiền đều là tiền.
Ngươi xem những số tiền này. Đủ chưa? Đủ rồi, đủ rồi. Nếu tiền đã đưa cho ngươi rồi, vậy Lâm Nguyệt Nhi ta mang đi. Hôm nay ta muốn xem là ai nói Lâm Dương chỉ nợ 3.000 vạn. Giang thiếu, ngươi cuối cùng cũng tới rồi. Tối hôm qua, Lâm Dương ở sòng bạc Giang thị nợ 5.000 vạn. Đây là hắn tự mình ký. Còn Ngươi không phải chủ tịch sao? 5.000 vạn này ngươi tới trả. Mẹ, sao mẹ có thể như vậy chứ? Hắn không phải đã đồng ý giúp chúng ta trả 3.000 vạn sao? Lâm Nguyệt Nhi, hắn chính là em trai ruột của con đấy. Sao con không bênh vực em trai mình mà lại bênh vực người ngoài? Ta nói cho ngươi biết, thằng nhóc, 5.000 vạn này nếu ngươi không trả, về sau ngươi đừng hòng gặp lại Nguyệt Nhi. Giang thiếu, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không liên quan đến ngươi, im mồm. Lý Tiểu Kiến, bà ấy nói ngươi phải trả 5.000 vạn này. Ngươi có thể lấy ra được sao? Đừng quá đáng. Không có tiền. Được thôi, xem như ngươi từng làm cờ hó cho Đan Nhi. Chỉ cần ngươi đưa khách sạn Vân Hải cho ta, 5.000 vạn này sẽ được xóa sổ. Thế nào? Thằng nhóc, ngươi nghe thấy chưa? Giang thiếu đã nói rồi, ngươi mau đưa khách sạn Vân Hải cho hắn đi. Khách sạn Vân Hải là của ta, ai cũng không lấy được. Ta thấy ngươi căn bản không yêu Nguyệt Nhi. Bây giờ ngươi nói không đưa. Được, ngươi có tin hôm nay đánh ngỏm cô ta không? Nếu ngươi không đưa, ta sẽ đánh cô ta. Hôm nay đừng ai hòng động vào cô ấy. Lý Tiểu Kiến, ngươi không phải thích Lâm Nguyệt Nhi sao? Sao? Vậy mà không nỡ rồi. Hay là ngươi đi đi, ta không muốn liên lụy ngươi. Trò hay. Thật là một màn kịch hay. Như vậy đi. Họ Lý, bây giờ ngươi quỳ trước mặt ta, dập đầu 3 cái thật kêu, gọi ta 3 tiếng ông nội. 5.000 vạn này ta cũng có thể không cần. Nghe thấy chưa, thằng nhóc? Mau quỳ xuống. Chẳng lẽ cái đầu gối của ngươi còn đáng giá hơn 5.000 vạn sao? Không quỳ phải không? Con trai, mau bắt chị con lại. Được. 5.000 vạn ta đã đưa rồi. 5.000 vạn ngươi đã đưa rồi. Lý Tiểu Kiến, cho dù ngươi có bán cả khách sạn Vân Hải cũng không đáng giá 5.000 vạn. Thằng nhãi, ngươi không phải là người thừa kế của Lý thị tập đoàn, ngươi chỉ là kẻ thế mạng thôi. Ngươi thật sự tưởng Lý gia sẽ cho ngươi nhiều tiền như vậy sao? Được lắm, ngươi cứ chờ đấy, ta sẽ cho người mang đến ngay bây giờ. Lập tức cho người mang 5.000 vạn đến Lâm gia. 5.000 vạn, ngươi thật sự có thể còn giả vờ nữa sao? Nếu hôm nay ngươi có thể lấy ra 5.000 vạn này, lão tử sẽ bỏ ra khỏi cửa này. Lâm Nguyệt Nhi, không ngờ cái mạng quen của ngươi lại đáng giá thế. Tính ra trước sau cũng 8.000 vạn đấy. Chuyện này vốn dĩ không liên quan đến ta. Còn tiện nhân nhà ngươi còn nói không liên quan đến ngươi nữa sao? Mạng con trai ta đều bị trói ở đây rồi. Ngươi có phải muốn ăn đòn không hả? Nếu hôm nay ai dám động đến cô ấy, mạng con trai ngươi ai cũng không cứu được đâu. Ta thấy ngươi và con này chính là muốn hại con trai ta. Thôi được rồi, đừng diễn trò nữa. Lý Tiểu Kiến, nhiều tiền như vậy ngươi có thể lấy ra được không? Nhanh lên, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Nghe thấy chưa? Mau quỳ xuống. Chẳng lẽ đầu gối của ngươi còn đáng giá hơn 5.000 vạn sao? Không quỳ phải không? Giang thiếu, cho người của ngươi lên đi. Mẹ, sao mẹ có thể như vậy chứ? Con câm miệng cho ta. 5.000 vạn đến rồi. Lý tổng, đây là 5.000 vạn của ngài. Cầm lấy. Đây là tiền chuộc mạng.
Còn dám giả vờ với ta sao? Đây là thẻ vàng của Vân Hải ngân hàng. Đây, khách sạn Vân Hải cũng chỉ đáng giá 3.000 vạn thôi. Người rốt cuộc là ai? Lý gia không thể cho ngươi nhiều tiền như vậy. Lâm Nguyệt Nhi, ta đi thôi. Nguyệt Nhi, cảm ơn huynh đã giúp ta việc lớn như vậy. Không chỉ chữa khỏi vết thương cho ta, mà còn giúp ta trả nợ. Nhưng mà huynh lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Ta bây giờ là chủ tịch của khách sạn Vân Hải rồi. Với thân phận hiện tại của ta, mượn chút tiền chẳng phải dễ thôi sao? Ta sẽ nghĩ cách trả lại cho huynh. Trả gì mà trả? Sau này chúng ta là người một nhà rồi. Nói gì vậy? Chúng ta còn chưa. Nguyệt Nhi, đi thôi. Chúng ta đến nhà máy thực phẩm. Sau này cô chính là Lâm tổng đấy. Cô không phải nói với tôi cái tên phế vật kia là kẻ thế mạng sao? Giờ 8.000 vạn này là sao? Giang thiếu, chuyện này tôi cũng không biết nữa. Giang thiếu, tôi còn một cách nữa. Nói, nhà máy thực phẩm dưới tên Lâm Nguyệt Nhi. Các nhà máy thực phẩm đều là khách hàng cũ của tôi rồi. Cộng thêm Giang thiếu, ngài đi nói giúp, không cho phép họ hợp tác với Lâm Nguyệt Nhi. Nhà máy sập tiệm, còn sợ Lâm Nguyệt Nhi và Lý Tiểu Kiến không quay về cầu xin sao? Được, tôi lại tin cô lần cuối. Lâm tổng, cô có kế hoạch gì cho nhà máy thực phẩm này? Cái đó tôi phải suy nghĩ đã. Lâm tổng, xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì? Lâm tổng, không biết sao nữa. Mấy bên khách hàng như đã hẹn trước đều không hợp tác với chúng ta nữa. Mau đưa tôi đi xem. Vâng. Lâm tổng, đắc tội với Giang thiếu thì không sống nổi ở Vân Hải đâu. Trần lão bản, đừng đi mà. Nguyệt Nhi, đừng làm khó họ nữa. Họ chắc chắn bị Giang Thành uy hiếp rồi. Cô làm vậy vô ích thôi. Vậy phải làm sao bây giờ? Thế này, để tôi tìm một người bạn xem có thể giúp được không. Alo, Phương Tuyết. Đúng rồi, cô giúp tôi một việc. Được. Lâm tổng, sao nào? Người ta chạy hết rồi nhỉ? Tôi e là nhà máy này của cô không trụ được bao lâu nữa đâu. Lâm tổng, chẳng lẽ đều bị cái đồ xấu xí nhà cô dọa cho chạy mất sao? Giang Thành, có phải do các người không? Phải, là do tôi đấy. Cô làm gì được tôi ở Vân Hải này? Đắc tội với Giang thiếu, cô còn sống yên ổn được sao? Đừng hòng. Các người rốt cuộc muốn làm gì? Muốn làm gì hả? Ngoan ngoãn, dâng khách sạn Vân Hải lên đây, rồi quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Tôi sẽ cho mấy khách hàng của cô quay lại. Giang Thành, khách sạn Vân Hải là của Lý Tiểu Kiến. Các người đừng hòng. Tôi đảm bảo ở Vân Hải này sẽ không ai dám hợp tác với cô đâu. Cái nhà máy rách nát này của cô e là không sống nổi qua 3 ngày đâu. Cái nhà máy này tôi không cần nữa. Đừng đồng ý với hắn, Nguyệt Nhi. Khách sạn Vân Hải tôi sẽ không giao cho bọn họ đâu. Nhà máy này cũng sẽ tiếp tục hoạt động. Lý Tiểu Kiến, anh nói nhăng nói cuội gì thế? 8.000 vạn đó e là tất cả số vốn anh có thể huy động được rồi nhỉ? Không tiền, không khách hàng, anh dựa vào cái gì để sống tiếp? Dựa vào cái miệng thối chỉ biết nói khoác của anh sao? Mấy khách hàng đó sẽ quay lại thôi. Quay lại, đừng có mơ. Ở Vân Hải, Giang gia chúng ta chính là trời. Ta cho chúng nó 10 lá gan, bọn già khọm đó cũng không dám quay lại. Chỉ với cái trời của Vân Hải ngươi. Giang thiếu lên tiếng rồi. Toàn bộ giới thương nghiệp Vân Hải, ngươi nghĩ chúng nó sẽ vì ngươi mà đắc tội với Giang thiếu sao? Đừng có đùa.
Lâm tổng, vừa rồi là chúng tôi đường đột. Vẫn mong ngài cho chúng tôi thêm một cơ hội. Chúng tôi nguyện ý phân phối miễn phí cho xưởng thực phẩm. Trần Hải Phú, ngươi chán sống phải không? Lão tử không phải bảo ngươi cút réo rồi sao? Còn muốn lăn lộn ở Vân Hải nữa không? Giang thiếu, thật sự là xin lỗi ngài. Ngươi có biết Giang gia ở Vân Hải có địa vị gì không? Tôi biết. Nhưng mà đắc tội với Lý tổng, e là ở Long vực cũng không lăn lộn được nữa. Thôi thôi, đi làm việc đi. Ngươi, Trần Hải Phú. Giang Thành. Không đúng. Giang thiếu. Xem ra lời ngươi nói ở Vân Hải cũng không có tác dụng lắm nhỉ. Ngươi cứ chờ đấy, xem lão tử giải quyết ngươi thế nào. Giang Thành, ngươi nhớ kỹ, 5.000 vạn đó là tiền mua mạng ngươi. Ngươi, Giang thiếu đừng giận. Đừng giận. Cút đi. Ngậm cái mồm của ngươi lại cho ta. Chẳng phải đều tại ngươi hại sao? Giang thiếu, anh đã làm gì? Sao họ đều đi rồi? Không có gì, chỉ là nhờ một người bạn giúp thôi. Thiếu gia, Giang Trường Thiên, cục trưởng cục cảnh sát Vân Hải muốn gặp ngài. Đi sắp xếp đi. Nhưng mà thân phận của tôi. Thiếu gia yên tâm, Giang cục trưởng biết phải làm thế nào. Tốt. Nguyệt Nhi, đi, dẫn em đi gặp một người bạn. Được. Giang cục trưởng, vị này là Lâm Nguyệt Nhi, xưởng thực phẩm ngoại ô là của cô ấy. Lý tổng, lần này chúng tôi là muốn bàn bạc với anh về việc đầu tư. Đầu tư. Lý tổng, sau khi chúng tôi khảo sát nhiều lần, khách sạn Vân Hải dưới danh nghĩa của anh và xưởng thực phẩm dưới danh nghĩa của Lâm tổng là hai doanh nghiệp mà Phương tổng cho rằng có thực lực và có giá trị đầu tư. Vì vậy lần này tôi muốn đầu tư vào hai người. Anh thấy sao? Vậy để luật sư soạn thảo hợp đồng góp vốn đi. Được. Lý Tiểu Kiến này trông cũng chẳng có gì đặc biệt. Tại sao? Cậu có biết phía trên khách sạn Vân Hải là ai không? Khách sạn Vân Hải là sản nghiệp trực thuộc Lý Thị Đế Đô. Cậu nghĩ Lý Tiểu Kiến này là người như thế nào? Không đơn giản. Cho nên mới nói anh đây không hại cậu đâu. Lại đây. Anh. Hôm sau, dẫn theo vài người đi niêm phong cái khách sạn Vân Hải đó. Khách sạn Vân Hải. Giang thiếu, chuyện này thì... Sao vậy? Có vấn đề gì sao? Không vấn đề. Tôi đi chuẩn bị ngay đây. Đi đi. Lý tổng xảy ra chuyện rồi. Người của đồn cảnh sát đến niêm phong khách sạn của chúng ta. Đi. Dẫn tôi đi xem. Nhận được tố cáo khách sạn Vân Hải cung cấp nguyên liệu kém chất lượng cho khách hàng, uy hiếp đến an toàn tính mạng của khách hàng. Nay đồn cảnh sát niêm phong khách sạn Vân Hải. Dừng tay. Nhận được tố cáo. Tố cáo của ai? Anh có bằng chứng không? Bằng chứng là bí mật của đồn cảnh sát. Các anh không có quyền xem. Theo luật Long vực, không có bằng chứng, anh không có quyền niêm phong. Anh muốn chống lại mệnh lệnh của đồn cảnh sát sao? Đồn cảnh sát muốn niêm phong nơi nào, ai cũng không cản được. Tôi không phải chống lại, đây là đang bảo vệ quyền lợi của tôi.
Lý Tiểu Kiến, ngươi dám chống lại lệnh của đồn cảnh sát, có phải là chán sống không? Quả nhiên, lại là ngươi, thằng khốn nạn. Chính là ta làm, đắc tội với ta, muốn tiếp tục lăn lộn ở Vân Hải, muốn làm ăn, cửa cũng không có. Vân Hải này, nhà họ Giang ta nói là được. Giang Thành, ngươi có nghĩ đến hậu quả của mình chưa? Kết cục của ta, kết cục của ta chính là nuốt trọn khách sạn Vân Hải của ngươi. Từ nay về sau, nó chính là khách sạn họ Giang của ta. Nuốt trọn khách sạn Vân Hải, ta thấy ngươi chưa có tư cách đó. Lý Tiểu Kiến, ngậm cái mõm của ngươi lại đi. Đợi đồn cảnh sát định tội ngươi rồi, khách sạn Vân Hải này sẽ thuộc về ta. Nghe rõ chưa, đồ bỏ đi. Mõm cờ hó thì giữ cho sạch sẽ chút. Bằng chứng của đồn cảnh sát không định được tội khách sạn Vân Hải của ta. Cút ra ngoài cho ta. Lấy lệnh niêm phong cho nó xem cho kỹ lệnh niêm phong của đồn cảnh sát. Cái này không có dấu mộc của cục trưởng Giang, chỉ là tờ giấy bỏ đi. Ngươi, ta nói thật cho ngươi biết, ta muốn niêm phong ai thì niêm phong. Đồn cảnh sát toàn là người của ta, ngay cả Giang Trừng Thiên đến đây cũng phải nể mặt ta 3 phần. Vậy thì ngươi gọi Giang Trừng Thiên đến đây, ta xem hôm nay ai có thể niêm phong khách sạn Vân Hải của ta. Chỉ bằng ngươi cũng muốn gặp cục trưởng của chúng tôi. Nó muốn gặp thì cứ để nó gặp. Cũng tốt, để cho nó ngỏng cho rõ ràng. Rõ ràng. Được, tôi đi liên lạc với cục trưởng Giang. Đi đi. Thằng nhãi, cục trưởng Giang đang trên đường đến. Người tốt nhất nên nghĩ kỹ, đợi sở trưởng Giang đến. Ngươi phải xin tha như thế nào đây? Bảo ông ta giữ lại cái khách sạn này cho ngươi. Tất cả sản phẩm của khách sạn Vân Hải ta đều đạt tiêu chuẩn. Ta vẫn nói câu đó. Hôm nay ai cũng không động được vào. Hết trò rồi, chẳng vui chút nào. Ngươi chưa nghe rõ sao? Ta nói cho ngươi biết, khách sạn của ngươi không đạt tiêu chuẩn, chính là không đạt. Hiểu chưa? Toàn bộ nhân viên khách sạn Vân Hải khép tay ôm đầu, ngồi xổm xuống. Dừng tay. Ai cho ngươi niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, là tôi cho người điều tra. Ngươi có quyền gì mà niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, ngài đây là ý gì? Nhà họ Giang chúng tôi, Giang gia. Ngươi lại đây. Ai cho ngươi cái quyền niêm phong khách sạn Vân Hải? Ta đã ký vào lệnh niêm phong chưa? Ta thấy công việc của ngươi đến đây là hết rồi. Từ hôm nay trở đi, ngươi không còn là người của đồn cảnh sát nữa. Cục trưởng Giang, tôi cái gì mà tôi? Lời ta nói ngươi không hiểu sao? Người đâu? Đưa nó đi cho ta. Cục trưởng Giang, tôi. Cục trưởng Giang, là tôi. Cút xéo. Tổng giám đốc Lý, cấp dưới không hiểu quy tắc, không ảnh hưởng gì đến việc làm ăn của ngài chứ? Không. Đa tạ cục trưởng Giang. Mời ngài đi lối này. Mời. Sao có thể chứ? Chị, nghe nói dạo này bên ngoài có nhà đầu tư muốn đầu tư vào cái xưởng thực phẩm của mình. Ngươi muốn làm gì? Chị xem nè, vốn đầu tư bên ngoài vừa vào, cái xưởng thực phẩm của mình chắc chắn sẽ tăng vọt. Chị xem, chị có thể nói với mẹ giúp em không? Lấy lại cái xưởng thực phẩm đó từ chỗ Lâm Nguyệt Nhi. Đến lúc đó, chuyện chị làm tổng giám đốc tập đoàn
Em chắc chắn ủng hộ chị. Chị biết rồi. Mẹ, cái xưởng thực phẩm đó mẹ đã sang tên cho con rồi. Bây giờ lại bảo con trả cho Lâm Dương. Mẹ sao lại như vậy? Thủ tục sang tên vẫn chưa hoàn tất. Vẫn còn kịp. Nhưng mẹ đã hứa với con rồi. Em trai con hiếm khi muốn làm việc đàng hoàng. Con là chị, không phải nên ủng hộ nó sao? Đúng vậy. Ta thấy ngươi là không muốn thấy em trai mình tốt lên. Xưởng chế biến thực phẩm ở trong tay cái thằng em trai tốt đó, nợ nần chồng chất. Bây giờ vất vả lắm mới chuyển cho Nguyệt Nhi được. Giờ có lãi rồi. Bây giờ ngươi nói chuyển là chuyển sao? Rốt cuộc là ai không ưa ai? Chuyện nhà họ Lâm chúng tôi từ bao giờ đến lượt một người ngoài như ngươi xen vào? Chuẩn. Đừng tưởng ngươi cặp kè với Lâm Nguyệt Nhi là thành người nhà họ Lâm rồi nhé. Nhà họ Lâm còn chưa tới lượt ngươi làm chủ đâu. Xưởng chế biến thực phẩm ta sẽ không trả lại cho nó. Lâm Nguyệt Nhi, ta thấy ngươi đừng có phí thời gian nữa. Loại người như ngươi chỉ xứng đi dọn nhà xí thôi. Xưởng thực phẩm, ngươi đừng hòng. Ngươi nghĩ ta đang bàn bạc với ngươi hả? Ta đang thông báo cho ngươi biết đấy. Xưởng thực phẩm nhất định phải cho con trai ta. Cổ phần cổ đông lớn của ta còn chưa chuyển nhượng cho ngươi đâu. Có quyền tạm dừng thay đổi cổ phần. Má, sao má lại làm vậy? Lười nói chuyện với ngươi. Đi. Các người chẳng qua là thấy khoản đầu tư nước ngoài kia thôi chứ gì. Hôm nay ta nói cho các người biết, không có Nguyệt Nhi thì các người đừng hòng. Ngươi nói gì? Ta nói còn chưa rõ hả? Không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Lâm Thiến ta làm chủ mấy chục năm rồi, chẳng lẽ lại không biết làm ăn bằng con nhỏ đó? Người biết làm ăn thì sao để con trai ngươi nợ nần chồng chất, để người ngoài trả nợ vậy? Ta vẫn nói câu đó. Không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Người như ngươi tầm nhìn hạn hẹp, cái mồm thì ba hoa. Ngươi cả đời chỉ xứng làm đồ bỏ đi. Chúng tôi đã có tin rồi. Nhà đầu tư lớn đó đã chắc chắn sẽ đầu tư vào xưởng thực phẩm rồi. Anh làm gì mà nổi điên lên vậy? Lâm Nguyệt Nhi là cái thá gì? Mất cô ta là mất đầu tư. Cô ta chỉ là một con cờ hó mà nhà họ Lâm nuôi thôi. Nhà họ Lâm mất cô ta thì vẫn là nhà họ Lâm. Cái mồm cô đúng là thối quá. Được, tôi xem các người có lấy được khoản đầu tư đó không. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Phương Tổng, đây là báo cáo tài chính chi tiết những năm gần đây của xưởng thực phẩm mà chúng tôi đã tổng hợp. Lâm Tổng Lâm Nguyệt Nhi đâu rồi? Cô ta hả? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi, giờ không còn là người của công ty nữa. Anh nói gì cơ? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi. Anh nói lại lần nữa xem. Phương Tổng, nghe nói anh muốn đầu tư vào xưởng thực phẩm. Cô ta thiếu kinh nghiệm. Chúng tôi đặc biệt chọn cho anh một người giàu kinh nghiệm để phụ trách. Theo tôi được biết, xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu là do có Lâm Tổng Lâm Nguyệt Nhi mới có sự thay đổi. Phương Tổng, anh không biết đấy thôi. Chính là vì Lâm Nguyệt Nhi xưởng thực phẩm mới lỗ lắm tiền. Phải đó, nếu không có chúng tôi chống lưng phía sau, xưởng thực phẩm đã sập lâu rồi. Xạo quá. Người tưởng Phương Mỗ sống từng ấy năm sống uổng phí sao? Tôi còn đang nghĩ đầu tư vào xí nghiệp nhà họ Lâm đấy. Bây giờ xem ra thôi bỏ đi. Phương Tổng, ngài nói thật chứ? Cái này, người tin ta, ta sẽ. Ta tin ngươi cái gì chứ? Ngươi tưởng ta đến đây mà không điều tra sao? Xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu là do ngươi bài bạc đấy. Bây giờ
lại để ngươi quản lý xưởng thực phẩm. E rằng chút tiền này của tôi còn chưa đủ cho ngươi nướng vào cờ bạc đâu. Phương tổng, chuyện ngài đầu tư vào xưởng thực phẩm chúng ta vẫn có thể bàn lại mà. Không có Lâm Nguyệt Nhi thì đừng hòng. Lâm Nguyệt Nhi? Cái gì? Không có Lâm Nguyệt Nhi họ sẽ không đầu tư sao? Mẹ, Phương tổng đã nói vẫn muốn đầu tư vào Lâm thị chúng ta mà. Thật sao? Nhưng mà ông ta nói nếu không có Lâm Nguyệt Nhi thì ông ta sẽ không đầu tư nữa. Lâm Nguyệt Nhi, đi, xin lỗi cô ấy đi, trả xưởng thực phẩm lại cho cô ấy. Nhưng mà cái gì? Kêu ngươi đi thì ngươi cứ đi. Mẹ, xưởng thực phẩm này không thể giao cho Lâm Nguyệt Nhi được. Còn có con nữa mà. Con thì có tác dụng gì? Số tiền này nếu vào được nhà họ Lâm, vậy thì Lâm gia chúng ta sẽ trở thành gia tộc hàng đầu đích thực ở Vân Hải rồi. Con đi mau đi. Mọi người sao lại đến đây? Tôi đến để trả xưởng thực phẩm lại cho Lâm Nguyệt Nhi. Đây là thủ tục sang tên. Nếu không phải tôi nói giúp với mẹ, xưởng thực phẩm này cả đời ngươi cũng đừng hòng lấy được. Xưởng này chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi có ý gì? Ngươi không hiểu tiếng người sao? Thủ tục sang tên chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có không biết điều. Lâm Đan Đan, không có Nguyệt Nhi, ngươi không lôi kéo được đầu tư của Phương tổng, lại muốn trả xưởng lại cho chúng tôi. Đừng tưởng tôi không biết gì. Lý Tiểu Kiến, ngươi, hôm qua ngươi đã bắt nạt Nguyệt Nhi thế nào? Hôm nay phải trả lại y như vậy. Nếu không, xưởng thực phẩm này tôi sẽ không nhận đâu. Ngươi chỉ là người ngoài. Chuyện nhà họ Lâm đến lượt ngươi quản sao? Ngươi, khi các người bắt nạt Nguyệt Nhi cũng có coi cô ấy là người nhà họ Lâm đâu. Thả tôi ra. Không được, chúng nó bắt nạt cô thế nào, hôm nay cô phải trả lại như thế. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có quá đáng. Lúc các người ức hiếp Nguyệt Nhi còn quá đáng hơn bây giờ nhiều. Xin lỗi. Không đủ. Còn cả ngươi nữa. Bắt tôi xin lỗi cô ta. Không thể nào. Vậy thì cút ra ngoài. Tôi xin lỗi. Ta nói cho các người biết, còn dám bắt nạt Nguyệt Nhi nữa thì sẽ không chỉ là quỳ gối đơn giản thế này đâu. Giang thiếu, Lý Tiểu Kiến và Lâm Nguyệt Nhi, hai đứa tiện nhân đó làm nhục ta. Bọn chúng căn bản là không coi anh ra gì cả. Không biết thằng nhãi đó dùng thủ đoạn gì kết thân được với lão già Giang Trường Thiên đó. Nhưng nhà họ Giang chúng ta muốn lấy mạng một thằng phế vật ở Vân Hải. Một tên cục trưởng nho nhỏ như hắn cũng không đủ tuổi. Giang thiếu, tôi biết ngay là anh có cách mà. Ta không xử được nó. Ta không tin anh của ta không xử được nó. Anh, thằng nhãi đó nhiều lần làm nhục em, căn bản không coi nhà họ Giang chúng ta ra gì. Ở Vân Hải này còn có kẻ dám sỉ nhục nhà họ Giang chúng ta. Kẻ đó là ai vậy? Thằng đó tên là Lý Tiểu Kiến, hiện là chủ tịch tập đoàn khách sạn Vân Hải, người của Lý gia đế đô. Không phải người của Lý gia. Nó chỉ là kẻ thế mạng cho người thừa kế Lý gia thôi. Anh cũng biết mà, Lý gia thường làm mấy chuyện kiểu này. Nếu không phải người của Lý gia đế đô thì mọi chuyện dễ xử lý rồi. Nhưng mà anh,
Hình như nó có qua lại với lão già Giang Trường Thiên đó một chút. Giang Trường Thiên, hắn ta là cái thá gì chứ? Nhà họ Giang chúng ta lại sợ đồn cảnh sát của hắn. Giang tổng có gì phân phó? Mời người của Trúc Diệp Lâu đến đây. Vâng. Anh định cho người của Trúc Diệp Lâu bắt nó tới? Xin lỗi chúng ta sao? Giang Thành, ép nó xin lỗi. Đâu sướng bằng để nó xin lỗi một cách tự nguyện. Có chuyện gì? 500 vạn, giúp tôi bắt cóc người này. Thành giao. Đánh rắn phải đánh 7 tấc. Nhãi danh, chơi không lại thì gọi cứu viện sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi ngông cuồng quá rồi đấy. Chờ đó, có ngày ngươi đẹp mặt. Đừng manh động. Lý Tiểu Kiến đã gây ra những nhục nhã cho nhà họ Giang chúng ta trước đây. Hôm nay sẽ bắt hắn trả gấp 100 lần. Nói đi, tìm tôi có việc gì? Đừng vòng vo Tam Quốc nữa. Lý Tiểu Kiến, anh đã hết lần này đến lần khác làm nhục em trai tôi, bồi thường cho nhà họ Giang tôi 2.000 vạn tổn thất tinh thần. Không quá đáng chứ? Tự làm tự chịu, còn muốn tìm tôi đòi bồi thường sao? Lý Tiểu Kiến, đừng nói tôi không cho cậu cơ hội. 2.000 vạn này, cậu đưa hay không đưa? Miễn bàn. Lý Tiểu Kiến, đứng lại đó cho tôi. Tôi rất bận, không rảnh rỗi phí thời gian với hai người. Xin cáo từ. Vậy cậu có muốn phí thời gian với cô ấy không? Nguyệt Nhi, được rồi. Các người nói xem, phải làm sao mới tha cho cô ấy? 2.000 vạn. Được, tôi đưa. Tiền tôi đã đưa rồi. Mau thả cô ấy ra. 2.000 vạn này là tiền bồi thường của cậu cho nhà họ Giang chúng tôi. Cớ gì chúng tôi phải thả Lâm Nguyệt Nhi? Cậu nuốt lời. Lý Tiểu Kiến, nói đi, phải làm sao mới tha cho cô ấy? Tôi muốn cậu trước mặt tất cả người ở Vân Hải quỳ xuống xin lỗi nhà họ Giang tôi. Lựa chọn đã rõ. Tôi hy vọng anh giữ lời hứa. Yên tâm, cậu đã quỳ xuống xin lỗi nhà họ Giang chúng tôi rồi. Nhà họ Giang chúng tôi cũng không phải loại người được voi đòi tiên. Được, tôi quỳ. Lý Tiểu Kiến, cậu cũng có ngày hôm nay. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với nhà họ Giang chúng tôi. Một gối thôi sao? Không được, tôi muốn cậu quỳ cả hai gối xuống xin lỗi. Đừng mà Tiểu Kiến, đừng. Đúng, tôi chính là thiếu chủ Lý gia Đế đô. Chỉ cần anh chịu trả Nguyệt Nhi lại cho tôi, điều kiện gì tôi cũng đồng ý. Đừng nghe hắn ta. Hắn ta chỉ là kẻ thế thân cho thiếu chủ Lý gia Đế đô thôi, chỉ là hư danh mà thôi. Hắn ta toàn hứa suông. Trong thẻ này có 2.000 vạn,
Chỉ cần cậu giao người phụ nữ này cho tôi, 2.000 vạn này là của cậu. Giang Lượng, anh đúng là tên tiểu nhân, bị ổi vô sỉ. Thế nào? Lấy tiền của mình mua lại người phụ nữ của mình, cảm giác thế nào? Chỉ cần anh giao người phụ nữ này cho tôi, 2.000 vạn này là của anh. Anh làm gì vậy, Thanh Ảnh? Kệ hắn là thiếu chủ thật hay giả, đều là người của Lý gia. Người của Lý gia đã có ơn cứu mạng tôi. Đơn này ta không nhận nữa. Cáo từ. Dám dẫn mặt lão tử, Giang gia chúng ta sẽ san bằng Trúc Diệp lâu các ngươi. Có bản lĩnh thì ra đây, xem ta có làm thịt ngươi không. Giả thân giả quỷ, có gan thì nói tên ngươi ra. Giang gia chúng ta không làm thịt ngươi được sao? Lâu chủ, Trúc Diệp lâu. Thì ra ngươi chính là lâu chủ Trúc Diệp lâu rách nát đó. Mau xin lỗi Giang gia chúng ta. Thuộc hạ của ngài làm nhiệm vụ được một nửa thì bỏ chạy. Ngài vừa xuất hiện đã đánh đập người thuê. Là lâu chủ, ngươi không nên cho chúng ta một lời giải thích sao? Được thôi, nhưng đệ đệ ngươi ăn nói hỗn xược với Trúc Diệp lâu thì nên bị dạy dỗ. Theo lâu quy của chúng ta, Thanh Ảnh hủy ước, bỏ nhiệm vụ. Ngươi có thể ở Trúc Diệp lâu của chúng ta tùy ý chọn một người khác để hoàn thành nhiệm vụ. Vậy thì có thể chọn ngươi không? Vậy chúng ta chọn ngươi. Giang gia chúng ta thêm cho ngươi 500 vạn. Mau đi trói nữ nhân đó lại cho ta. Trói đi. Đừng. Trong thẻ này có 2.000 vạn. Chỉ cần ngươi chịu tha cho chúng ta, tiền trong thẻ đều là của ngươi. Bọn họ trả giá cao hơn chúng ta. Gặp chuyện đừng hoảng. Trúc Diệp lâu làm việc cũng phải coi trọng cái gọi là đến trước đến sau chứ. Đã là chúng ta đặt hàng trước thì nên hoàn thành của chúng ta trước. Có lý. Còn có câu giá cao người được. Ngài suy nghĩ một chút. Làm cái nghề này của các ngươi coi trọng nhất là 2 chữ tín nghĩa. Lâu chủ nếu trở mặt thành giá cao người được, ta nghĩ sẽ không còn ai tìm các ngươi làm ăn nữa đâu. Nói rất có lý. Ngươi nói đều rất có lý. Nhưng Lý Tiểu Kiến là người thuê ta. Cái gì? Ngươi dám dẫn mặt ta? Ngươi dám đánh chúng ta? Ngươi chán sống phải không? Giang gia nhỏ bé, đánh thì đã đánh rồi. Được, nể mặt ngươi 3 phần, gọi ngươi một tiếng lâu chủ. Nếu ngươi coi thường Giang gia, vậy thì để ngươi biết sự lợi hại của Giang gia. 3 ngày ta sẽ san bằng Trúc Diệp lâu của ngươi. Không chỉ san bằng mà còn thiêu rụi cái lâu rách nát của ngươi. Còn ngươi, Lâm Nguyệt Nhi, Giang gia có rất nhiều cách để xử lý ngươi. Đến lúc đó sẽ cho toàn bộ Vân Hải xem, theo Lý Tiểu Kiến sẽ có kết cục gì. Dừng lại, vô lễ với thiếu chủ. Được lắm, Lý Tiểu Kiến, ngươi đúng là nuôi được một con cún ngoan. Giang Thành, ngươi giữ mồm miệng cho sạch sẽ. Đến lúc đó ta sẽ lột ra rút gân con cờ hó tốt này của ngươi,
treo lên chỗ cao nhất của Trúc Diệp Lâu, để mọi người đều xem, làm cờ hó cho Lý Tiểu Kiến ngươi sẽ có kết cục gì. Trong mắt các ngươi còn Long vực luật không? Long vực luật, Long vực luật chỉ xứng để quản mấy kẻ ti tiện các ngươi. Giang gia chúng ta là gì? Là thế gia, là gia tộc cao quý nhất, đứng đầu Vân Hải. Long vực luật cũng xứng quản Giang gia sao? Ta muốn tố cáo các ngươi lên đồn cảnh sát. Ngươi có bằng chứng không? Đồn cảnh sát dám bắt người nhà họ Giang chúng ta sao? Nhà họ Giang các ngươi vẫn chưa đến mức một tay che trời đâu nhỉ? Trúc Diệp Lâu có đầy cách đối phó với loại cặn bã như các ngươi. Còn Trúc Diệp Lâu cái gì chứ? Ta nói cho ngươi biết, 3 ngày sau, lão tử sẽ khiến cho Trúc Diệp Lâu các ngươi từ trên xuống dưới, già trẻ lớn bé, toàn bộ không có chỗ chôn, chán sống. Đệ đệ, ca, đừng nói nhảm với bọn chúng, mau chóng cướp nữ nhân kia lại, để cho Lý Tiểu Kiến, tên phế vật đó trả giá. Ngươi nghỉ ngơi cho tốt, xem ca ca giúp ngươi xả giận. Đại ca ta ra tay, các ngươi ngỏm chắc rồi. Đừng quên nhà họ Giang chúng ta xuất thân từ Hắc đạo, tối nay phải thấy máu. Tiểu Kiến cẩn thận. Ca, chỉ chút công phu mèo cào này cũng dám khoe khoang trước mặt ta sao? Ngươi có bị thương không? Ta không sao, đều là nhờ ngươi. Lần sau đừng bất chấp xông lên nữa nhé. Lúc đó ta không nghĩ nhiều như vậy mà. Thiếu chủ, hai người này xử lý thế nào? Có cần? Lý Tiểu Kiến, là chúng ta có mắt không thấy Thái Sơn, xin hãy cho chúng ta một cơ hội. Ca, huynh đang làm gì vậy? Mau đứng dậy. Biết thời thế mới là anh hùng. Mặt mũi và mạng, cái nào quan trọng hơn? Mau lại đây, quỳ xuống với ta. Người các ngươi nên xin lỗi là ta sao? Lâm tổng, là hai anh em chúng ta mỡ heo che mắt, nhất thời hồ đồ. Kính xin Lâm tổng tha thứ cho chúng ta. Lâm tổng, ngài tha thứ cho ta đi. Vẫn chưa đủ. Hy vọng Lâm tổng tha thứ cho chúng ta. Sau khi các ngươi đứng dậy không? Vẫn chưa được đứng dậy. Thiếu chủ, Trúc Diệp Lâu ở hướng nào? Ở hướng đó. Hai người các ngươi hãy hướng những huynh đệ mà các ngươi vừa sỉ nhục ở Trúc Diệp Lâu dập đầu tạ tội. Xin hãy tha thứ cho chúng tôi. Thiếu chủ. Alo. Gì vậy? Ông nội nguy kịch. Ta sẽ đến ngay. Lý Tiểu Kiến, mau đi theo ta. Hai người này làm phiền ngươi đưa đến đồn cảnh sát. Vâng, thiếu chủ. Triệu luật sư, hiện tại ta muốn lập di chúc. Ta muốn đem tài sản của ta, muốn đem tất cả di sản của ta đều để lại cho cháu gái ta, Lâm Nguyệt Nhi. Lâm lão tiên sinh, di chúc ta đã lập theo yêu cầu của ngài. Không có vấn đề gì thì ngài có thể ký tên. Tốt, không vấn đề gì. Ký tên. Khoan đã, ta có ý kiến.
Được lắm, cái đồ già không ngỏm. Ta vì nhà họ Lâm các ngươi sinh con đẻ cái, vất vả ngược xuôi bao nhiêu năm nay, ngươi lại không cho ta một đồng nào. Ngươi dù gì cũng nên để lại cho cháu trai ngươi chứ. Chuyện này không liên quan đến ngươi. Tiếp theo là chuyện riêng của nhà họ Lâm chúng ta. Đợi chúng ta bàn bạc xong sẽ thông báo cho ngươi. Này, Triệu luật sư. Triệu luật sư. Triệu luật sư. Các ngươi không chỉ chiếm đoạt tài sản, cổ phần của Lâm thị, các ngươi còn biển thủ công quỹ, đi cho tên nghịch tử của nhà ngươi đi bịt lỗ thủng. Ngươi tưởng những chuyện này ta đều không biết sao? Lâm Dương dù sao cũng là cháu đích tôn của Lâm gia các ngươi chứ. Ngươi bỏ chút tiền cho nó mà cũng so đo tính toán. Gia Gia, ta cũng là cháu gái ruột của ngươi, tại sao lại để lại di sản cho Lâm Nguyệt Nhi, cái đứa tiện nhân đó? Ngươi quá thiên vị rồi. Thiên vị? Từ khi tôi nhập viện, có ai trong các ngươi đến thăm tôi chưa? Có ai gửi cho tôi một tin nhắn nào chưa? Chẳng phải là nhờ Nguyệt Nhi kiên trì đến thăm tôi, xoa bóp chân cho tôi, trò chuyện cùng tôi sao? Di sản này tôi không để lại cho nó, chẳng lẽ tôi lại để lại cho lũ con cháu bất hiếu các ngươi sao? Người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Ký vào đây. Gia Gia, cái này không thể ký. Gia Gia, nếu người đã thiên vị như vậy thì đừng trách ta là phận làm con cháu phải tự mình tranh. Ta, các ngươi sẽ bị báo ứng. Không có tiền mới bị báo ứng. Các ngươi. Gia Gia. Lâm Nguyệt Nhi, không ngờ chứ gì, diễn kịch lâu như vậy, sớm đã bị Gia Gia nhìn thấu bộ mặt thật của ngươi rồi. Ông ấy một đồng cũng chẳng để lại cho ngươi đâu. Tôi không cần tiền, tôi chỉ muốn Gia Gia sống lại. Gia Gia, người mau dậy nhìn con đi. Con là Nguyệt Nhi đây. Gia Gia. Xúi quẩy, đối diện với cái xác mà ngươi còn diễn kịch cái gì nữa? Di chúc này rõ ràng ghi là Nguyệt Nhi được thừa kế di sản mà. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Cái này của ta mới là di chúc thật. Đúng vậy, di chúc của chúng ta có dấu vân tay của lão già đấy. Còn tờ của ngươi chẳng qua chỉ là tờ giấy trắng có chữ thôi. Tình trạng của Gia Gia rõ ràng đã có chuyển biến tốt. Có phải hai người đã chọc tức Gia Gia không? Lâm Nguyệt Nhi, ngươi có phải khóc ngất rồi không? Loại lời nói vu khống không bằng chứng này mà ngươi cũng nói được. Đúng vậy, ta thấy ngươi nịnh nọt không được lợi lộc nên ghen tị với chúng ta đấy. Các ngươi có biết người đang làm trời đang nhìn không? Làm việc bất nghĩa tất tự diệt. Ngươi nói cái gì vậy? Hai người các ngươi còn vu khống nữa thì ta sẽ đưa hai người đến đồn cảnh sát đấy, để cho mọi người thấy bộ dạng cướp không được di sản của Lâm Nguyệt Nhi. Tôi không muốn trước mặt Gia Gia mà ồn ào như vậy. Mời hai người ra ngoài. Đi thì đi, ai thèm ở lại với các ngươi chứ? Mẹ chúng ta đi. Đứng lại. Ta cho các ngươi 3 ngày trả lại di sản cho Nguyệt Nhi. Lý Tiểu Kiến, ngươi là cái thá gì? Dựa vào đâu mà ra lệnh cho chúng ta
Thôi, Tiểu Kiến, em không quan tâm đâu. Không được. Đây là thứ Gia Gia để lại cho ngươi, là sự che chở cho ngươi. Bọn họ nhất định phải trả lại. Tiểu Kiến, cảm ơn anh. Ngươi và ta còn cần phải nói lời cảm ơn sao? Yên tâm. Thứ ông nội ngươi để lại cho ngươi, chúng nó đừng hòng lấy được một chút nào. Thuộc về cô ấy. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Bản di chúc trong tay tôi mới là phù hợp với luật Long Vực. Cớ gì lại để tài sản của chúng ta cho Lâm Nguyệt Nhi? Nếu trong vòng 3 ngày các người không trả lại di sản, tôi sẽ cho giá trị thị trường của Lâm thị tập đoàn về không. Chỉ bằng ngươi, Lý Tiểu Kiến. Đây đúng là chuyện buồn cười nhất mà tôi từng nghe trong hơn 20 năm cuộc đời. Mẹ, chúng ta đi. Về nhà chờ người ta cho giá trị thị trường của Lâm thị về không. Tiểu Kiến, Lâm thị tập đoàn kinh doanh ở Vân Hải nhiều năm, không dễ đối phó đâu. Tin tôi đi. Nhất định phải giữ chặt Giang thiếu gia. Yên tâm đi mẹ. Lại đi lêu lổng ở đâu rồi? Không phải là tài sản của lão già kia vừa mới được chia sao? Ra ngoài tiêu dao 2 ngày. Đã 3 ngày rồi. Lý Tiểu Kiến, sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Hắn chỉ là một tên bảo vệ thối tha. Hắn cũng xứng đối đầu với Lâm gia chúng ta sao? 2 ngày này tôi sẽ tìm người dạy dỗ hắn một trận. Ra tay chú ý nặng nhẹ một chút. Alo. Cái gì? Cổ phiếu của Lâm thị tập đoàn đang sụt giảm mạnh. Hãy nghĩ xem có đắc tội với nhân vật lớn nào không. Mau đi tìm người tạ lỗi. Nếu không thì đừng trách chúng tôi rút cổ phần để bù đắp tổn thất. Đừng. Lý Tiểu Kiến. Mẹ, cổ đông rút vốn thì công ty phải giảm vốn điều lệ. Hơn nữa giá trị thị trường của công ty vẫn đang tiếp tục giảm. Phải ổn định cổ đông trước đã. Giờ phải làm sao đây mẹ? Còn làm sao được nữa? Đi xin lỗi Lý Tiểu Kiến, trả lại di sản của lão già đó cho Lâm Nguyệt Nhi. Mẹ, lần này Lâm gia chúng ta chịu uất ức lớn như vậy, chẳng lẽ lại phải nhẫn nhịn sao? Dĩ nhiên là không. Hai người đi câu giờ Lý Tiểu Kiến trước. Vậy còn chị? Tôi đi tìm Giang thiếu gia. Là cái gì? Là cái gì? Thủ tục chuyển nhượng di sản. Ký đi. Cổ phần đều cho cô rồi. Cô mau bảo hắn dừng tay lại. Đợi đã. Sao vậy? Lý Tiểu Kiến, anh còn muốn gì nữa? Đồ đã cho anh rồi. Nói cho các người biết, đừng có quá tham lam. Theo tôi được biết, tiền từ thiện trên hợp đồng này đều bị Lâm Dương, thằng nhãi này thua độ rồi chứ gì. Đâu có. Ngươi dám lấy tiền từ thiện của ông nội đi đánh bạc. Thiếu trước hụt sau. Xem ra ngươi không có thành ý rồi. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Khoan đã. Chúng tôi sẽ bù vào. Bù ngay lập tức. Mẹ, nhà mình bây giờ lấy đâu ra tiền mặt để bù cho họ?
Nếu không bù được cổ phần, tôi đồng ý chuyển nhượng 1% cổ phần cho Lâm Nguyệt Nhi. 1% sao? Tập đoàn Lâm Thị hiện đang suy sụp. 1% cổ phần thì đáng giá bao nhiêu chứ? Vậy người muốn bao nhiêu? 5%. Mơ đi. Được. Mẹ, sao mẹ có thể cho con tiện nhân đó 5% cổ phần? Cộng thêm số cổ phần mà ông nội tặng cho cô ta. Số cổ phần cô ta đang nắm giữ còn nhiều hơn của con gộp lại. Ngươi im miệng. Ngươi cũng không chịu động não mà suy nghĩ. Bây giờ ta đang dùng kế hoãn binh. Đợi chị ngươi và thiếu gia Giang đến, tất cả những gì đã mất ta sẽ bắt con tiện nhân đó bù lại. Ta không quan tâm công ty có bao nhiêu cổ phần, nhưng ngươi lại dám lấy tiền từ thiện của ông nội đi đánh bạc. Ngươi phải xin lỗi ông nội. Ngươi mà cũng muốn khống chế ta. Con tiện nhân, xin lỗi. Ta thấy ngươi chính là cố tình kiếm chuyện phải không? Quỳ xuống xin lỗi. Nếu không Lâm Thị phá sản. Con trai, con nhịn một chút. Đợi chị con đến, mẹ sẽ bắt chúng nó trả lại gấp 10 lần. Được. Ta xem ai dám bắt em ta quỳ xuống. Đan Đan, thiếu gia Giang, hai người cuối cùng cũng đến rồi. Chị, anh rể, hai người đến rồi. Hai người không biết đâu. Lúc nãy hai người không có ở đây. Bọn họ đã hại chúng tôi thảm lắm. Thiếu gia Giang, anh xem, bọn họ đã bắt nạt người nhà chúng tôi đến mức nào rồi. Anh nhất định phải giúp tôi xả giận. Yên tâm đi, chuyện đã hứa với cô, tôi sẽ làm được. Lý Tiểu Kiến, đợi thiếu gia Giang ra tay đi. Ta xem ngươi còn cười được nữa không. Nhà họ Giang tốn không ít công sức mới vớt ngươi ra được đấy. Ngươi, họ Lý, đừng có ngông. Ta nói cho ngươi biết, mấy lần trước chỉ là ta khinh địch thôi. Lần này lão tử đã tìm người của Ủy ban chứng khoán đến xử lý ngươi rồi. Ngươi cứ đợi đấy. Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi biết điều thì mau nhận lỗi đi. Nghe thấy chưa, Lý Tiểu Kiến? Nếu ngươi không muốn bị Ủy ban chứng khoán bắt đi thì bây giờ quỳ xuống nhận lỗi với ta. Mơ tưởng hão huyền. Không được, tôi quỳ. Chỉ cần đừng bắt anh ấy quỳ, muốn tôi làm gì cũng được. Được thôi, mau quỳ xuống. Khoan đã. Không ngờ cô gái xấu xí này sau khi khôi phục dung mạo lại xinh đẹp đến vậy. Chỉ cần cô đồng ý qua đêm với tôi sẽ tha cho tên Lý Tiểu Kiến này. Thế nào, Giang Thành, ngươi chán sống sao? Thiếu gia Giang, thiếu gia Giang, thiếu gia Giang, anh không sao chứ? Lý Tiểu Kiến, ngươi dám đánh thiếu gia Giang, nhà họ Giang sẽ không tha cho người đâu. Kệ nó có phải cố ý hay không. Đắc tội với nhà họ Giang thì sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Một lát nữa sẽ cho Ủy ban chứng khoán bắt hết đám bảo vệ thối tha này đi. Tôi xin lỗi các người. Tôi xin lỗi thiếu gia Giang. Xin các anh đừng bắt anh ấy đến Ủy ban chứng khoán. Nguyệt Nhi, Ủy ban chứng khoán không có lý do gì để bắt tôi cả. Ngây thơ. Ở Vân Hải, nhà họ Giang nói hôm nay người bị bắt thì tuyệt đối không đợi được đến ngày mai. Thiếu gia Giang, anh ấy không phải cố ý đâu. Anh tha thứ cho anh ấy được không? Cách tôi đã cho cô rồi. Chỉ cần cô bằng lòng hy sinh bản thân mình. Giang thiếu gia, yên tâm, tôi sẽ làm nhục cô ta. Em mới là người phụ nữ tôi yêu. Vậy thì anh làm người ta giận, phải bồi thường cho người ta chứ. Được tôi. Nguyệt Nhi, đừng đồng ý với hắn. Tôi có thể xử lý tốt chuyện này. Các người, ai là Lý Tiểu Kiến? Hắn ta chính là Lý Tiểu Kiến. Chính hắn ta đã thao túng cổ phiếu của Lâm gia chúng tôi.
Mã hội trưởng, hắn ta thao túng cổ phiếu Lâm gia chúng tôi, khiến Lâm gia chúng tôi tổn thất nặng nề. Ngài nhất định phải chủ trì công đạo cho chúng tôi. Mã hội trưởng, tôi đã được nghe nói ngài là vị thần hộ mệnh của Vân Hải. Ngài nhất định phải nghiêm trị loại hành vi gây rối loạn thị trường này. Lý Tiểu Kiến. Theo điều tra của Ủy ban chứng khoán Vân Hải, Lý Tiểu Kiến, chủ tịch khách sạn Vân Hải, không hề vi phạm luật Long vực, hành vi không đủ căn cứ để bắt giữ. Hội trưởng Ủy ban chứng khoán Vân Hải nổi tiếng là người công chính. Cái gì? Có nhầm lẫn gì không? Hắn ta đang thao túng cổ phiếu của Lâm gia chúng tôi. Đúng vậy, Mã hội trưởng, ngài hãy điều tra kỹ lại đi. Hai vị, chẳng lẽ hai vị đang nghi ngờ năng lực của Ủy ban chứng khoán Vân Hải chúng tôi? Chuyện này không dám. Mã hội trưởng, ngươi có biết mình đang làm gì không? Giang gia chúng ta bảo ngươi bắt người, ngươi không nghe thấy sao? Mau bắt tên bảo vệ thối tha này lại cho ta. Nếu không, lão tử sẽ xử lý cả ngươi. Ngươi dám đánh ta? Giang gia đến giờ vẫn còn một vụ cạnh tranh bất chính, vẫn chưa kết thúc. Giang thiếu gia đang nói nhăng nói cuội ở đây. Tôi thấy cậu rất rảnh rỗi. Vậy thì đi theo tôi về một chuyến, từ từ mà tiếp nhận điều tra. Lý Tiểu Kiến, ngươi cứ đợi đấy. Mời. Bây giờ không phải là lúc nên tính toán chuyện giữa chúng ta sao? Nguyệt Nhi, vừa rồi là chúng ta mê muội, mới nói ra những lời hồ đồ. Con tha thứ cho chúng ta được không? Nhanh lên. Phải đó, người một nhà thì nào có thủ oán gì. Đúng vậy. Chị hãy tha thứ cho chúng ta đi. Nguyệt Nhi. Xem ra Nguyệt Nhi không có ý định tha thứ. Vậy tôi cũng không còn cách nào khác. Đều tại tôi, đều tại cái miệng thối tha của tôi. Xin con đấy, Nguyệt Nhi, xem như chúng ta là người một nhà. Con hãy tha thứ cho mẹ được không? Đúng vậy, Lý Tiểu Kiến. Chúng ta dù sao cũng từng có tình cảm với nhau. Tuy không đi đến cuối cùng, nhưng anh không phải đã ở bên Nguyệt Nhi rồi sao? Nói sao cũng là người Lâm gia. Chúng ta cũng là người một nhà. Câm miệng lại. Tôi không muốn dính dáng gì đến thứ đồ bỏ đi như cô nữa. Nhưng cũng không phải là không có cách khác. Nếu các người chuyển phần lớn cổ phần của tập đoàn Lâm Thị cho Nguyệt Nhi, có lẽ tôi có thể nể mặt Nguyệt Nhi, cân nhắc cứu vớt tập đoàn Lâm Thị của các người. Được. Tôi không muốn cổ phần của tập đoàn Lâm Thị. Được rồi Nguyệt Nhi. Mẹ biết mà. Mẹ nuôi con bấy nhiêu năm, chẳng lẽ uổng phí sao? Phải đấy chứ. Lâm Nguyệt Nhi này, các người còn quỳ ở đó làm gì? Ý của Nguyệt Nhi chẳng phải là tha thứ cho chúng ta sao? Tôi không cần cổ phần của Lâm Thị tập đoàn, tôi thấy bẩn thỉu. Lâm Nguyệt Nhi, cô nói năng kiểu gì vậy? Lão nương vất vả bao nhiêu năm trời, cô còn chê bẩn, cô có biết nói chuyện không hả? Lâm Nguyệt Nhi, câm miệng. Nếu Nguyệt Nhi không muốn cổ phần Lâm Thị tập đoàn thì nó cũng chẳng cần tồn tại nữa. Lý Tiểu Kiến, đừng có quá kiêu ngạo. Lâm Thị tập đoàn đâu phải ngươi muốn nó mất là nó mất. Mẹ ơi, mẹ nhìn xem kìa mẹ. Cái Lâm Thị tập đoàn phá sản rồi. Không, không thể nào. Chuyện này không thể nào. Mẹ ơi, mẹ ơi. Không gì là không thể. Người đâu? Mẹ, mẹ. Ba vị mời.
Nguyệt Nhi, chúng ta cùng nhau mở một công ty mới nhé. Được chứ? Dĩ nhiên là được rồi. Hơn nữa, tôi đã nghĩ xong cả địa điểm công ty mới rồi. Đây chẳng phải Lý Tiểu Kiến sao? Sao các người dám ngồi ở đây? Đây là ghế VIP đấy. Các người cũng xứng ngồi sao? Bảo vệ. Giang đại thiếu, ngài có gì dặn dò? Ở đây có 2 tên khố rách ngồi ở ghế VIP của phiên đấu giá Long Vực. Các anh nên xử lý thế nào đây? Hai vị, mời rời khỏi đây. Ngồi xuống hàng ghế sau đi. Nếu tôi không chịu thì sao? Lý Tiểu Kiến, dù sao thì các anh cũng là đồng nghiệp, sao lại không hợp tác với người ta chứ? Dù sao phiên đấu giá cũng như nhau cả. Hay là chúng ta ra hàng ghế sau ngồi đi, không ảnh hưởng gì đâu. Anh còn chưa xác minh thân phận của tôi, sao biết tôi không đủ tư cách ngồi đây? Tôi mặc kệ anh là ai, chỉ cần Giang thiếu nói, tôi phải làm theo. Đúng là thứ ngang ngược. Thôi được rồi, tôi khuyên các anh tự giác một chút, đỡ phải để tôi sai người quẳng các anh ra ngoài. Nhìn cho kỹ đi. Đây là cái gì? Chí Tôn thiệp mời. Còn lẩm bẩm cái gì nữa? Mau lôi 2 tên đó ra ngoài. Người cầm miệng cho ta. Hai vị, mời ngồi. Xin thứ lỗi cho sự đường đột vừa rồi của tôi. Cút. Vâng, tôi biến ngay đây. Chúng ta cứ chờ xem. Phiên đấu giá chính thức bắt đầu. Hôm nay tôi sẽ phục vụ quý vị trong suốt phiên đấu giá Long Vực. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu vật phẩm đầu tiên. Một bình sứ men lam thời Thanh, giá khởi điểm 100 vạn, 150 vạn, 160 vạn, 161 vạn. Đúng là đồ xuất thân bảo vệ, chẳng biết tí gì về thế giới. Đấu giá ở Long Vực mà lại trả giá từng đồng một. Đồ nhà quê. Ít mà chất, miễn là hiệu quả là được. Cứ từng chút một như anh. Coi thường thực lực của mọi người ở đây sao? Để ngươi xem thực lực chân chính của thế gia. 200 vạn, 201 vạn, 250 vạn, 250 vạn lần 1, 250 vạn lần 2, 250 vạn lần 3. Thành giao. Cười cái gì mà cười? Ta muốn cho ngươi hôm nay một món đồ cũng không đấu được. Được, rửa mắt mà đợi. Tiểu Kiến, việc này phải làm sao đây? Cứ như vậy thì chúng ta một món đồ cũng không đấu được mất. $600 vạn, thành giao. 700 vạn, thành giao. 1.500 vạn, thành giao. Ta đã nói rồi, người hôm nay một món đồ cũng không đấu được. Tiểu Kiến, huynh mau nghĩ cách đi. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta một món đồ đấu giá cũng không lấy được. Yên tâm đi, không sao đâu. Sao có thể không sao được? Huynh là chủ tịch khách sạn Vân Hải đó. Nếu ở đây bị Giang gia áp chế xuống, người ngoài sẽ nhìn thế nào? Huynh cứ cầm lấy mà mạnh dạn đấu đi. Tiền của hai chúng ta cộng lại
nhất định có thể đấu được một món. Không cần, ta tự biết tính toán. Trong số vật phẩm đấu giá hôm nay, có một mảnh đất. Đó mới là thứ chúng ta muốn. Vậy thì lúc trước, mảnh đất chúng ta muốn đó, nhà bọn họ cũng muốn. Huynh muốn đối đầu với Giang gia sao? Cho nên mới phải tiêu hao bọn họ trước. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, ngọc tỷ truyền quốc. Giá khởi điểm 500 vạn. Mỗi lần tăng giá không dưới 10 vạn. Ngọc tỷ truyền quốc này thật uy nghiêm. 550 vạn. 600 vạn. 700 vạn. Giang Thành. Ca, đừng quên mục đích chúng ta đến đây hôm nay. 700 vạn lần 1. 700 vạn lần 2. 700 vạn lần 3. Thành giao. Giang thiếu, nhận thua đi. Giang Thành, nhẫn một chút, sóng yên biển lặng. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, một mảnh đất ở phía tây thành phố. Giá khởi điểm 1.000 vạn. Mỗi lần tăng giá không dưới 100 vạn. Đến rồi. Giơ bảng. 1.500 vạn. Ca, tăng giá nhanh quá. 5.000 vạn. Mọi người, Giang gia chúng tôi rất muốn mảnh đất phía tây thành phố này. Tôi hy vọng mọi người nể mặt tôi một chút. Cảm ơn sự thông cảm của mọi người. Sau này có cơ hội hợp tác, Giang gia nhất định sẽ ưu tiên mọi người. Ca, quả nhiên huynh có biện pháp. 5.000 vạn lần 1. Tiểu Kiến, cứ như vậy không được. 5.000 vạn lần 2. 5.000 vạn. 6.000 vạn. Xin lỗi, Giang thiếu. Mảnh đất này chúng tôi nhất định phải có được. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có không biết điều. Dám tranh với Giang gia chúng ta. Tranh thì đã sao? Giang gia chúng ta sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Cầm miệng. Ca, hắn ta dám tranh đất với Giang gia chúng ta. Nếu còn tranh luận với hắn ta mà lỡ mất cuộc đấu giá, thì mảnh đất đó sẽ thật sự thuộc về nhà hắn ta. 7.000 vạn. 100 triệu. 100 triệu lần 1. 100 triệu lần 2. 100 triệu lần 3. Thành giao. Nguyệt Nhi, mảnh đất của chúng ta có rồi. Tiểu Kiến, chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền mặt như vậy? Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ngươi chỉ là một chủ tịch nho nhỏ của Vân Hải thôi. Đâu ra 100 triệu tiền mặt? Tôi yêu cầu thẩm định tài sản của Lý Tiểu Kiến. Giang Lượng tiên sinh, ông chắc chắn muốn thẩm định tài sản của Lý Tiểu Kiến tiên sinh? Dĩ nhiên. Hắn chỉ là một tên bảo vệ quen, làm sao có thể có được 100 triệu chứ? Được rồi, xin quý vị đợi một chút, tôi sẽ mời quản lý của chúng tôi đến. Xin lỗi, làm phiền mọi người chút. Tôi là quản lý của phòng đấu giá. Xin hỏi, ai muốn yêu cầu thẩm định tài sản? Là tôi. Tôi nghi ngờ Lý Tiểu Kiến không trả nổi giá đấu thầu khu đất phía Tây. 100 triệu. Tiểu Kiến, giờ phải làm sao đây? Nhà tôi còn một xưởng thực phẩm, hiện đang có lãi, hay là tôi gộp nó vào, cộng với lợi nhuận xem có đủ 100 triệu tiền mặt không? Đừng lo, tôi có thể trả được. Đó là 100 triệu đấy. Lý Tổng, xin lỗi ông. Theo quy trình, xin ông xuất trình chứng minh tài sản của mình. Lý Tiểu Kiến, hắn là chủ tịch của khách sạn Vân Hải. Điều này cũng không chứng minh được sao? Lý Tổng là chủ tịch của khách sạn Vân Hải.
Ngân hàng chúng tôi cho rằng Lý Tiểu Kiến tiên sinh có. Theo tôi được biết, Lý Tổng mua mảnh đất này để sử dụng riêng. Sử dụng riêng? Sao có thể dùng tài sản của khách sạn Vân Hải được? Tôi yêu cầu thẩm định tài sản cá nhân của Lý Tiểu Kiến. Học hỏi đi. Được. Tôi còn đứng tên một xưởng thực phẩm. Tôi có thể dùng nó để thẩm định tài sản. Nguyệt Nhi, công ty là do chúng ta cùng nhau chọn địa điểm. Lẽ ra chúng ta phải cùng nhau gánh vác. Long vực đấu giá yêu cầu sau khi kết thúc phiên đấu giá, tất cả các vật phẩm phải được thanh toán trong vòng 30 phút. Anh có thời gian đó để chuyển đổi thành tiền mặt không? Và sau khi chuyển đổi, tiền của anh có đủ không? Đúng là có quy định này. Chuyện này là sao đây? Một tên bảo vệ quen căn bản không móc ra được số tiền đó. Tiểu Kiến, giờ phải làm sao đây? Hay là tôi đi cầu xin Lâm gia để họ giúp chúng ta xoay sở tiền? Lâm gia làm sao có thể cho anh mượn tiền chứ? Tôi cũng phải thử xem sao. Quẹt thẻ này. Trong thẻ có đủ tiền mặt. Xin lỗi Lý Tổng, đã làm phiền anh rồi. Không thể nào. Hắn chỉ là một tên bảo vệ quen, lấy đâu ra nhiều tiền mặt như vậy? Hắn mới làm chủ tịch Vân Hải khách sạn được mấy ngày. Làm sao có thể có nhiều tiền như vậy? Chắc chắn là tiền phi pháp. Mau điều tra nguồn gốc số tiền của hắn. Anh đừng có ngậm máu phun người. Sắp đến lúc rồi mà còn dám mạnh miệng. Lý Tiểu Kiến, sớm biết ngày hôm nay, sao còn làm như vậy? Chỉ là một tên bảo vệ quen, là khách hàng chí tôn cái gì? Giang gia chúng tôi vừa nói rất rõ ràng rồi. Nếu các người còn tiếp tục láo xược, tôi sẽ gọi bảo vệ. Ngươi, bạn học cũ này của tôi là đội trưởng đội xây dựng đấy. Lát nữa đến đây thì phải thể hiện cho tốt vào. Nguyệt Nhi, em không cần phải phiền phức như vậy, anh tự mình có thể. Anh sai rồi. Chúng ta cùng mở công ty. Anh lo hết từ chọn địa điểm đến xử lý mọi việc. Chẳng lẽ tôi không nên giúp anh sao? Được rồi. Lát nữa bạn học cũ của em đến, tôi sẽ thể hiện thật tốt. Nguyệt Nhi, em véo đau quá. Thật sao? Để tôi xem có làm anh đau không. Không đứng đắn. Nguyệt Nhi, tôi chỉ không đứng đắn với mỗi mình cô thôi mà. Xin lỗi. Đến muộn rồi. Cô là Lâm Nguyệt Nhi. Không ngờ sau khi dung mạo cô hồi phục lại xinh đẹp đến thế. Chào anh, đây là người yêu của tôi. Mời ngồi. Tiểu Nguyệt, người yêu của cô là cao nhân phương nào? Tôi tự mình khởi nghiệp. Khởi nghiệp tốt đấy. Làm tốt, sau này có thể tự mở công ty, làm ông chủ. Thật không giấu gì anh, tôi và Tiểu Kiến muốn mở một công ty. Hôm nay tìm anh đến là muốn nhờ anh xem có thể giúp làm một giấy phép kinh doanh đặc biệt không? Giấy phép kinh doanh đặc biệt? Cái này đang làm, đều phải xếp hàng đến 5 năm sau rồi. Vậy anh có thể giúp nghĩ cách không? Muốn tôi giúp cũng không phải là không được. Anh chịu giúp thì tốt quá. Cảm ơn. Đừng vội cảm ơn. Chuyện làm giấy phép này ai cũng muốn làm gấp. Tôi cũng không thể tùy tiện chen ngang được. Dĩ nhiên, chúng tôi cũng không nói là muốn chen ngang, chỉ là muốn xem anh có cách nào có thể chỉ điểm cho chúng tôi. Chỉ điểm? Chúng tôi công việc ở sở rất bận. Hơn nữa, thuê luật sư ở ngoài cũng cần tốn phí. Hai người một bữa ăn là muốn cho xong chuyện với tôi rồi.
Trong thẻ này có 50 vạn, coi như là phí vất vả cho anh. Tiểu Nguyệt, chúng ta là bạn học, bao nhiêu năm quen biết. Tôi có thể lấy số tiền này sao? Cảm ơn. Anh có yêu cầu gì cứ nói. Yêu cầu thật ra cũng rất đơn giản. Mời tôi. Tối nay ăn khuya là được. Vừa rồi tôi và Tiểu Kiến có gọi mấy món. Anh xem còn muốn ăn gì cứ gọi. Ý tôi là không phải nói bữa ăn này. Ý tôi là tối nay cô ở trên giường tôi, no nê một bữa. Xin anh tự trọng. Tiểu Kiến, nếu anh không quản được tay anh, tôi không ngại giúp anh phế nó đi. Xem ra việc này của hai người tôi không giúp được rồi. Ta không cần ngươi giúp. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Các người bây giờ muốn đi, về sau đừng hòng làm được giấy phép kinh doanh đặc biệt nữa. Ngoài yêu cầu đó ra, chúng tôi không thể đáp ứng ngươi. Có yêu cầu gì khác cứ việc nói. Nguyệt Nhi, ngươi. Tiểu Kiến, công ty chúng ta chỉ còn thiếu mỗi giấy phép kinh doanh đặc biệt thôi. Ta không muốn tâm huyết của hai chúng ta đổ sông đổ biển. Ta cái gì cũng không thiếu, chỉ thiếu mỗi người ở lại với ta một đêm. Hóa ra ta còn muốn thương hoa tiếc ngọc. Xem ra người rất không biết điều. Lát nữa ta gửi địa điểm cho ngươi. Nhớ tắm rửa sạch sẽ, chờ ta nhé. Ngươi chán sống sao? Còn muốn đánh ta? Lại đây, đánh vào đây này. Sao vậy? Đồ vô dụng, không dám đánh nữa phải không? Trương Thừa, hãy chú ý lời nói của ngươi. Lý Tiểu Kiến không phải đồ vô dụng. Phải, không phải đồ vô dụng, mà là một tên nhu nhược. Hay là tối nay ta thuê phòng bên cạnh, cho hắn nghe xem ta chơi ngươi thế nào. Ngươi vô liêm sỉ. Chỗ ta vô liêm sỉ còn nhiều lắm. Tối nay cho các ngươi mở mang tầm mắt. Khốn nạn, ngươi dám đánh ta? Đồ cặn bã, đánh thì đã đánh rồi. Ngươi biết đây là Thanh Phong tiểu lâu của Tần tứ gia không? Tần tứ gia tới rồi, không tha cho người đâu. Tùy ý. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Ai dám ra tay ở Thanh Phong tiểu lâu của ta? Tần tứ gia. Tần tứ gia. Chính là hắn gây rối ở Thanh Phong tiểu lâu của ngài. Ngài xem, tôi bị đánh ra nông nỗi này. Ngài phải làm chủ cho tôi. Ngươi muốn banh vực tên cặn bã này. Tần tứ gia là hắn ta sỉ nhục tôi trước. Tiểu Kiến vì bảo vệ tôi mới như vậy. Nếu ngài muốn trách thì trách tôi đi. Nguyệt Nhi, tên cặn bã này là do tôi đánh. Lý Tiểu Kiến làm việc một mình, chịu trách nhiệm một mình. Tiểu Kiến, Tần tứ gia, ngài đã nghe thấy rồi chứ? Hắn ta đã nhận rồi. Ngài phải dạy dỗ hắn ta cho tôi. Dạy dỗ hắn ta? Ta thấy phải dạy dỗ người mới đúng. Tần tứ gia, ta là đội trưởng sở xây dựng. Ngươi dám đánh ta, ta mặc kệ ngươi là ai. Ai dám bắt nạt Lý thiếu chủ thì đáng bị đánh. Tần tứ gia, tôi sai rồi. Tôi không biết hắn là Lý thiếu chủ. Xin ngài tha cho tôi. Tiểu Nguyệt, xin cô tha cho tôi. Tôi không biết hắn là Lý thiếu chủ. Tôi không nên có ý đồ với cô. Xin cô tha cho tôi. Cút. Vẫn chưa nghe thấy sao? Cút. Được, tôi cút. Tôi cút. Vậy thì không làm phiền hai vị nữa.
Hai người cứ từ từ dùng bữa. Chúng ta đắc tội với Trương Thừa rồi, còn mở công ty kiểu gì nữa đây? Không sao, ngày mai ta đích thân đi một chuyến vậy. Xin chào, đây là tài liệu xin giấy phép của tôi. Xin chào, xin chờ một chút, tôi đi xác minh thân phận đã. Đội trưởng, chính là người đó. Lý Tiểu Kiến. Đi, cho hắn ta một bài học. Vâng. Xin chào. Thân phận đã được xác minh. Đây là những tài liệu ngài cần điền. Được. Tài liệu hơi nhiều, ngài cứ từ từ điền. Được. Còn bao nhiêu nữa vậy? Đây đã là tờ cuối cùng rồi. Chờ chút ký xong thì tìm đội trưởng đóng dấu là được. Được, đội trưởng các cô ở đâu? Đội trưởng của cô ấy ở đây, đội trưởng. Trương Thừa. Xem ra hôm nay con dấu này tôi không cần dùng đến rồi. Mang con dấu này đến văn phòng của ta. Vâng. Trương Thừa, anh có ý gì đây? Ý gì? Ý của tôi là công ty của anh không mở được đâu. Xem ra bài học của anh vẫn chưa đủ. Đừng tưởng anh còn có thể lừa tôi. Anh chỉ là thế thân của thiếu chủ Lý gia ở đế đô. Mở công ty. Một tên thế thân, một tên khốn nạn, một tên nhu nhược. Tôi không chỉ không cho anh mở công ty, mà tôi còn muốn chơi đùa với đàn bà của anh. Thằng khốn nạn. Lý Tiểu Kiến, anh dám đánh người ở sở xây dựng sao? Người đâu? Đội trưởng, anh không sao chứ? Đi gọi sở trưởng đến đây. Vâng. Sở trưởng đến thì anh ngỏm chắc rồi. Đừng ngông cuồng, Lý Tiểu Kiến. Được, Trương Thừa. Gọi điện cho sở trưởng sở xây dựng, bảo anh ta cấp giấy phép kinh doanh cho tôi. Đúng, tôi còn có một đại lễ muốn tặng cho anh ta. Cứ chờ đấy. Tôi chờ. Anh tưởng sở trưởng chúng tôi là ai? Chỉ với 2 món quà vớ vẩn mà muốn mua chuộc sở trưởng chúng tôi sao? Sở trưởng đến rồi, anh sẽ có kết cục thảm đấy. Trương Thừa. Sở trưởng, ngài đến rồi. Chính là tên nhà quê này. Câm miệng. Đây là giấy phép của anh. Sở xây dựng đã gây phiền phức cho anh rồi. Sở trưởng, điều này không đúng quy định. Ngài còn chưa xem hồ sơ xin cấp phép của anh ta, sao lại trực tiếp cấp giấy phép cho anh ta rồi? Lý Tiểu Kiến, với tư cách là doanh nhân xuất sắc của Vân Hải, tự nhiên có thể giao hồ sơ xin cấp phép trực tiếp cho tôi. Sở trưởng, chuyện này sao hả? Tôi làm việc còn cần anh chỉ bảo sao? Sở trưởng, tôi không phải là đang lo lắng cho sở xây dựng chúng ta sao? Sở trưởng, Trương Thừa đang lo lắng cho sở xây dựng. Anh không phát biểu ý kiến gì sao? Sở trưởng, chúng ta chưa từng làm như vậy. Anh làm như vậy thì thủ tục không phải là loạn hết sao? Tôi thấy có anh thì sở xây dựng mới loạn hết. Sở trưởng, Trương Thừa tôi làm việc ở sở xây dựng 10 mấy năm rồi, mà lúc nào cũng tận tâm tận lực. Đồ giả tạo chính là ngươi, nhất định là ngươi, Lý Tiểu Kiến. Đồ tiểu nhân như ngươi lại còn dám đứng sau nói xấu ta. Trương Thừa,
Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Tự thú đi. Tôi thề. Trương Thừa tôi làm việc ở công ty bao nhiêu năm nay, chưa từng làm bất cứ chuyện gì có lỗi với sở xây dựng. Vậy ngươi giải thích mấy thứ này thế nào? Này, cái này đều là giả. Là Lý Tiểu Kiến vu khống tôi. Có phải vu khống hay không, tự ngươi rõ nhất trong lòng. Chứng cứ rành rành, từng khoản trong sao kê ngân hàng bày ra trước mặt ngươi. Ngươi còn dám chối cãi? Trương Thừa, ngươi bị sa thải. Lý Tổng, mấy hôm nữa sẽ có hội nghị thượng đỉnh thương mại Vân Hải. Sẽ có dự án khu đất ngập nước được đấu thầu. Được, tôi sẽ đi. Xin chào, vui lòng cho tôi xem thư mời của anh. Vị tiểu thư này, xin hãy cho tôi xem thư mời của cô. Đây là bạn gái tôi, đi cùng tôi. Xin lỗi, không có thư mời thì không được vào hội trường. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây là người của nhà họ Giang chúng tôi. Xin lỗi. Cái thứ này, hôm nay ai mà sủa ầm ĩ ở đây thế? Hóa ra là cờ hó điên nhà họ Giang sao? Người mắng ai là cờ hó điên? Ai sủa bậy thì ta mắng kẻ đó. Đồ phế vật. Người tưởng đây là chỗ nào? Đây là đỉnh cao của giới thương mại Vân Hải đấy. Giờ ngươi không làm bảo vệ nữa, chuyển sang đi nhặt ve chai rồi sao? Cho dù tôi có là đồ nhặt ve chai, tôi cũng không thèm nhặt cái đồ giày rách nát như ngươi. Ngươi Giang thiếu, tên phế vật này dám mắng tôi. Lý Tiểu Kiến, tính khí ngươi đúng là. Ngươi biết hôm nay đến đây toàn là những ai không? Biết muốn vào đây cần gì không? Cái này có không? Xin lỗi, tôi thật sự không có, nhưng tôi vẫn có thể vào được. Ngươi tưởng đây là chợ cóc sao? Thứ gì cũng vào được. Ngươi nói đúng đấy. Loại không bằng súc vật như ngươi thì chắc chắn không vào được rồi. Ngươi, bảo bối, đừng giận loại người này làm gì. Vừa rồi, ngươi nói là vào được mà. Nào, vào cho ta xem nào. Xin chào, xin hỏi ngài có phải là Lý Tiên Sinh, Lý Tiểu Kiến không? Phải. Lý Tiên Sinh, hội trưởng chúng tôi đã dặn, mời ngài lên lầu, đi thẳng đến hội trường hội nghị thượng đỉnh. Được, cảm ơn. Tại sao hắn ta không có thư mời mà lại được vào? Vị Lý Tiên Sinh này là khách mời đặc biệt của hội trưởng chúng tôi, vậy nên không cần thư mời. Vậy tôi vào trước nhé. Giang thiếu. Đúng rồi, nhớ sàng lọc bớt những kẻ lộn xộn. Giang thiếu. Hội nghị sắp bắt đầu rồi, mau xử lý xong việc của cậu đi. Tôi vào trước đây. Không vào thì thôi vậy. Hội nghị sắp bắt đầu rồi. Chắc chắn em không muốn làm lỡ dự án cạnh tranh khu đất ngập nước đâu. Lại đây. Cái thẻ này cô cầm lấy, tìm chỗ nào đó chơi cho đã đi. Đi đi. Đi đi. Nghe nói những người đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những nhân vật đỉnh cao. Trăm nghe không bằng một thấy. Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Cô và Lý Tổng có thể đến tham gia hội nghị của chúng tôi, đương nhiên cũng là một trong những doanh nhân ưu tú nhất của Vân Hải chúng tôi. Không, tôi và Tiểu Kiến còn rất nhiều điều cần học hỏi. Làm gì có doanh nhân ưu tú nào? Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Được rồi, hội nghị sắp bắt đầu rồi, chúng tôi sẽ không làm mất thời gian của anh nữa.
Sao có thể coi là làm mất thời gian được? Vậy thì tốt, tôi sẽ bắt đầu chủ trì hội nghị ngay bây giờ. Mọi người trật tự. Tôi tin rằng mọi người hôm nay đến tham gia hội nghị này của chúng ta, ngoài việc trao đổi kinh nghiệm, cũng là để tham gia dự án đấu thầu đất ngập nước. Bây giờ, tôi tuyên bố bắt đầu đấu thầu. Công ty nào có ý định đấu thầu có thể giơ tay, đăng ký với tôi. Tập đoàn Kiến trúc xanh tham gia đấu thầu. Tập đoàn Mỹ Lâm tham gia đấu thầu. Tập đoàn Bách Vạn tham gia đấu thầu. Tập đoàn Kiến Công tham gia đấu thầu. Tập đoàn Giang Thị tham gia đấu thầu. Tôi nghĩ mọi người sẽ không tranh đất với Giang gia tôi chứ. Không chọc nổi thì còn trốn được chứ. Tôi muốn tham gia đấu thầu. Lý Tiểu Kiến, cậu lấy gì mà xây dựng đất ngập nước? Nhân viên bảo vệ và nhân viên vệ sinh của khách sạn Vân Hải sao? Hắn chỉ là kẻ mở khách sạn mà dám động đến Giang gia. Cậy hắn làm gì? Với cái khí thế này của hắn thì phải ủng hộ. Cô xem Giang Lượng lúc nãy kia, kiêu ngạo lắm. Đừng nói nữa. Chúng ta ở Vân Hải vẫn phải nhìn sắc mặt Giang gia. Nếu cậu để Giang gia nghe thấy thì sau này cậu sẽ khổ đấy. Tôi cũng chỉ là nói cho sướng miệng thôi. Bọn họ thật sự điên rồi, dám đối đầu với Giang gia. Hội trưởng, khách sạn Vân Hải hình như không đủ tư cách tham gia đấu thầu thì phải. Tôi có nhắc đến 4 chữ khách sạn Vân Hải sao? Lý Tiểu Kiến, cậu ngay cả khách sạn Vân Hải, thứ đáng giá nhất của cậu, cũng không nhắc đến. Chẳng lẽ cậu định dẫn Lâm Nguyệt Nhi đi đào đất ngập nước bằng tay sao? Lân Lý công ty tham gia cạnh tranh thầu. Lân Lý công ty, ngươi có nghe nói qua chưa? Chưa nghe nói qua. Chẳng lẽ là công ty con mới mở của công ty lớn nào đó? Tiểu Kiến, công ty chúng ta mới thành lập được mấy ngày, có thể tham gia hội nghị thượng đỉnh đã là rất may mắn rồi. Lấy đâu ra tư cách tham gia cạnh tranh thầu? Huống chi lại còn tranh với Giang gia nữa chứ. Yên tâm đi. Lân Lý công ty, cái công ty mới thành lập 3 ngày trước này cũng dám đến tham gia cạnh tranh thầu. Loại công ty này sao đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải được? Hội trưởng, có thể tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những doanh nghiệp đỉnh cao của Vân Hải. Ngài để một công ty mới thành lập 3 ngày trà trộn vào đây, không phải nên cho chúng tôi một lời giải thích sao? Đúng vậy. Nếu hội nghị thương nghiệp Vân Hải sau này loại công ty nhỏ hạng 3 này muốn tham gia thì tham gia, vậy tôi không đến cũng được. Còn hạng 3, tôi thấy ngay cả hạng 9 cũng không được. Lý Tiểu Kiến, tôi khuyên người biết điều một chút. Nhanh lên, tự mình rút khỏi cạnh tranh thầu. Nhân lúc bây giờ vẫn chưa tham gia cạnh tranh thầu, chúng ta chủ động rút lui đi. Lát nữa bị đuổi ra ngoài thì chuyện lớn rồi. Đừng sợ, giao cho tôi giải quyết. Nhân viên có trình độ chuyên môn của công ty chúng tôi đầy đủ hết, phù hợp với tất cả các điều khoản của yêu cầu đấu thầu. Tại sao lại không thể tham gia cạnh tranh thầu được? Chỉ dựa vào công ty của các ngươi là do bảo vệ và vệ sinh thành lập nên. Công ty rầm cũng dám tranh với Giang gia chúng tôi hả? Sao lại không thể tranh? Nếu toàn bộ Vân Hải đều là những doanh nhân như ngươi, nền kinh tế của Vân Hải còn phát triển tiếp được sao? Những công ty mới còn xuất hiện nữa sao? Nhân tài của Vân Hải còn muốn ở lại đây sao? Chúng tôi rõ ràng đáp ứng đủ các yêu cầu của cuộc đấu thầu. Chỉ vì Giang gia bọn họ có tiền có thế, liền muốn cưỡi lên đầu chúng tôi, buộc chúng tôi rút khỏi cuộc đấu thầu. Còn toàn bộ Vân Hải trở thành thế lực độc tôn của Giang gia các ngươi. Còn Giang gia các ngươi chỉ biết cướp dự án. Các ngươi có quan tâm đến chất lượng công trình không? Đúng, tôi Lý Tiểu Kiến xuất thân là bảo vệ. Nhưng chính vì tôi xuất thân từ tầng lớp thấp nhất, tôi mới hiểu rõ sự nguy hại của Giang gia bọn họ đối với xã hội này. Tôi nói cho ngươi biết,
Lân lý công ty sẽ không rút khỏi cuộc đấu thầu. Nói hay lắm. Tôi xem hôm nay ai dám vỗ tay. Chúng tôi ủng hộ ngươi. Vân Hải cần một môi trường thương mại đa dạng hơn. Vân Hải chúng ta chính là cần những doanh nhân như ngươi. Chư vị, đây mới chính là mục đích ban đầu khi tổ chức Hội nghị Thương nghiệp Vân Hải của chúng ta. Bây giờ, tôi tuyên bố dự án đất ngập nước Lân lý công ty trúng thầu rồi. Ta không đồng ý. Giang Tổng, đây vốn dĩ là hội nghị tổng quản thương mại cung cấp cho chúng ta dự án phân hội thương mại Vân Hải. Ý kiến của ngươi không có bất kỳ giá trị tham khảo nào. Ngươi nói chuyện với anh tôi kiểu gì vậy? Anh em họ Giang các ngươi nhiều lần phá hoại trật tự hội nghị thượng đỉnh và cạnh tranh ác ý. Dự án đất ngập. Hiện tại ta với thân phận hội trưởng hội nghị thượng đỉnh mời hai vị rời khỏi đây. Ngươi dám? Mời hai vị rời khỏi đây. Nếu không, ta sẽ phải áp dụng biện pháp cưỡng chế với các ngươi. Dự án đất ngập dù sao cũng là của nhà họ Giang chúng ta. Các vị, chúng ta dành một tràng pháo tay nhiệt liệt chúc mừng công ty Lân lý trúng thầu. Giang thiếu, dự án đất ngập nhanh vậy đã lấy được rồi. Khi nào ký hợp đồng với tập đoàn Lâm Thị vậy? Ký chỉ biết ký. Cầm tiền của lão tử mua nhiều đồ xa xỉ như vậy, vừa về đã nghĩ đến ký hợp đồng. Giang thiếu, không phải anh đưa tiền cho ta bảo ta đi mua sắm sao? Hơn nữa, cũng là anh nói giành được dự án này thì sẽ ký hợp đồng với Lâm Thị. Thôi được rồi, Giang thiếu, đừng giận. Đợi tâm tình anh tốt hơn rồi hãy ký hợp đồng với nhà họ Lâm. Lâm tiểu thư, cô đang chê nhà họ Giang chúng tôi không giúp nhà họ Lâm cô giành được dự án đất ngập phải không? Ngày ngày cứ nhìn vào túi tiền của Giang gia, hận không thể buộc vào thắt lưng phải không? Giang thiếu, tôi không có ý đó. Ở Vân Hải này, ai dám tranh giành dự án với nhà họ Giang chứ? Không phải là vì thằng đàn ông của em gái cô sao? Lý Tiểu Kiến. Bên ngoài đều nói hắn là người thừa kế của nhà họ Lý, nhưng hắn bất quá chỉ là kẻ thế mạng. Người Vân Hải sợ hắn, chẳng lẽ người của Lý Thị còn sợ kẻ thế mạng này sao? Quả nhiên là bảo bối của ta. Cô thật là thông minh. Ca, anh thấy thế nào? Khả thi. Chúng ta lập tức đi tìm Gia Gia, vận dụng quan hệ của lão gia. Mời người. Trần Tổng, mời ngài dùng trà. Trần Tổng, ngài xem muốn dùng gì tùy ý.
Món ăn thì không cần gọi. Các vị tìm tôi có việc gì, nói nhanh lên. Cũng đúng, Trần Tổng thân là giám đốc của tập đoàn Lý Thị, công việc chắc chắn là có gì cứ nói thẳng. Vậy nói ra, cũng không sợ Trần Tổng chê cười. Dự án đất ngập của nhà họ Giang chúng tôi bị cướp mất rồi. Ở Vân Hải còn có kẻ dám cướp dự án từ tay nhà họ Giang các vị. Công ty nào? Công ty Lân Lý. Đúng vậy. Chưa từng nghe nói qua. Đúng rồi, đó là một công ty nhỏ mới thành lập được vài ngày. Nhà họ Giang các ngươi có thể nhịn được cục tức này sao? Trần Tổng, vốn dĩ là không thể. Nhưng mà cái công ty đó lại mượn danh nghĩa của Lý Gia Đế Đô. Chúng tôi không thể không nhượng bộ. Thế nhưng sau khi điều tra xác minh, hắn ta chẳng có liên quan đến Lý Gia Đế Đô. Đây cũng chính là lý do chúng tôi mời ngài đến. Gan to thật. Ai dám mạo danh Lý Gia Đế Đô chứ? Bây giờ lập tức tìm hắn ta đến cho ta, xem ta xử lý hắn thế nào. Hai anh em các ngươi tìm ta có chuyện gì? Lý Tiểu Kiến, ngươi không phải rất ngông cuồng sao? Lần này ta đặc biệt mời đến người có thể đối phó với ngươi. Lý Tiểu Kiến, ngươi cứ mượn oai hùng của Lý gia mà tác oai tác quái. Hôm nay ta sẽ vạch trần bộ mặt thật của ngươi. Được thôi, ta cứ ngồi đây xem hai người các ngươi vạch trần bộ mặt thật của ta thế nào. Cuồng, sắp ngỏm đến nơi rồi mà ngươi còn cuồng. Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi không có lớp da hổ đó thì chỉ là một con kiến hèn mọn mặc người ta chém. Lát nữa xem ta xử lý ngươi thế nào. Lý Tiểu Kiến, ta tận mắt thấy ngươi xây cao ốc, tận mắt thấy nhà ngươi sập. Cút về làm bảo vệ đi. Cười, còn cười được nữa sao? Lát nữa ta sẽ cho ngươi vừa khóc vừa lết ra khỏi đây. Lý Tiểu Kiến, bây giờ ngươi quỳ xuống xin lỗi hai anh em chúng ta. Quay về còn có thể làm bảo vệ. Nếu ngươi còn giả vờ trước mặt hai anh em chúng ta thì khi quay về ta sẽ cho ngươi ngay cả bảo vệ cũng không được làm. Vậy đi Lý Tiểu Kiến, ngươi bò từ chỗ của ngươi lại đây, vừa bò vừa sủa. Biết đâu ta vui lên còn cho ngươi làm đội trưởng đội bảo vệ nữa chứ. Thế nào? Ngươi từ nhỏ đã lương thiện, làm ầm ĩ gì thế? Trần Tổng, chính là hắn ta chính là kẻ ở Vân Hải mạo danh Lý Gia Đế Đô để lừa đảo. Được, chính là ngươi mạo danh Lý Gia Đế Đô. Lý Tiểu Kiến, ngươi xong đời rồi. Vị này chính là Trần Tổng của tập đoàn Lý Thị. Lý Gia Đế Đô, ngươi còn không mau quỳ xuống cầu xin tha thứ. Nếu ngươi cầu xin thì biết đâu Trần Tổng sẽ tha cho ngươi một mạng. Câm miệng. Trần Tổng, dám cả gan đối xử với thiếu chủ, ngài có gì dặn dò? Thử thách của Lý gia ta còn chưa vượt qua, ta nào phải thiếu chủ. Thiếu chủ, kỳ thực ta lần này đến chính là phụng mệnh gia chủ đến kiểm tra kết quả khảo nghiệm. Vừa rồi ta đã gọi điện thoại xác thực rồi. Hiện tại chỉ còn thiếu Phương tổng quản đóng dấu. Người mà vẫn là phải có tinh thần khế ước. Cái dấu này một giây chưa đóng xong, chứng tỏ vẫn chưa được. Nói cách khác, ta vẫn chưa phải thiếu chủ. Ta hiện tại lập tức đi tìm Phương tổng quản đóng dấu. Trần Tổng,
Ta đã biết hai đứa nhóc các ngươi làm việc không đáng tin cậy. Gia Gia, ngài đến rồi. Chính là tiểu tử này, nhiều lần phá hoại chuyện tốt của Giang gia chúng ta. Ngài nhất định phải hảo hảo dạy dỗ hắn. Phiền Gia Gia ra tay. Là tôn nhi bất hiếu. Đúng là bất hiếu. Gia Gia, ngài đừng tức giận. Ta sao không tức giận được? Đã gặp phải chuyện như vậy, tại sao không nói với ta? Chủ yếu là ta nghĩ ta có thể xử lý tốt. Người như vậy mấy lần thất thủ, chẳng phải khiến Giang gia chúng ta càng mất mặt ở Vân Hải sao? Càng quan trọng hơn là hai đứa bị ức hiếp, ta sao có thể làm ngơ? Ta nói hai anh em bọn họ làm sao có thể ở Vân Hải thị hoành hành bá đạo như vậy? Thì ra là có trưởng bối như ngài ở phía sau chống lưng. Ta thấy vẫn chưa có ai dám ở Vân Hải chúng ta ức hiếp con cháu chúng ta. Vậy ngài có thể ra ngoài đi dạo nhiều hơn, cũng tốt để mở mang tầm mắt. Lý Tiểu Kiến, ngươi ngậm miệng lại cho ta. Lý Tiểu Kiến, ngươi dám nói chuyện với ông nội ta như vậy, Giang gia chúng ta sẽ không tha cho ngươi. Được rồi, ta sống hơn nửa đời người, không đến mức so đo với vãn bối. Gia Gia, mời ngồi. Gia Gia, ngài đã tìm được cách đối phó với Lý Tiểu Kiến rồi sao? Ta đã mời cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô đến. Tổng quản hội thương nghiệp đồ cờ hó. Tổng quản hội thương nghiệp nhưng lại nắm giữ tất cả các hoạt động kinh tế trong Long vực. Có thể nói chỉ cần ngươi làm ăn buôn bán đều nằm trong phạm vi quản lý của Tổng quản hội thương nghiệp. Ở Vân Hải chúng ta có thể mời được Tổng quản hội thương nghiệp cũng chỉ có ngài. Thôi, đều là chuyện cũ năm xưa. Dùng chút thể diện của lão già này để mời đến, vẫn còn mời được. Về sau sẽ là thiên hạ của người trẻ tuổi các ngươi. Vậy cũng phải là người trẻ tuổi đang lên như diều gặp gió. Nếu đều giống như hai đứa cháu ngươi, vậy tương lai của Vân Hải chẳng phải đều bị hủy hoại sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi cũng xứng nói ta và ca ca ta sao? Giang Thành, đã dạy người bao nhiêu lần rồi? Cán sự của Tổng hội thương mại đến, người như vậy làm sao đi bàn chuyện làm ăn được? Gia Gia, Giang Thành, nó sẽ sửa đổi. Ta sau này sẽ giám sát nó sửa đổi. Lý Tiểu Kiến, phải không? Ngươi đừng trách lão phu quá đáng. Ai bảo ngươi ở Vân Hải ức hiếp nhà họ Giang chúng ta quá đáng như vậy? Chỉ có kết cục của ngươi đủ thảm mới có thể cho người Vân Hải biết nhà chúng ta không dễ chọc. Ngươi dựa vào cái gì có thể khẳng định giải quyết được ta? Lát nữa người của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô sẽ đến, tất cả của ngươi sẽ thay đổi. Có thể ngươi còn chẳng bằng một tên bảo vệ hôi hám. Giang lão gia mời tôi tới là có chuyện gì? Ngài cuối cùng cũng đến rồi. Nào, ngồi đi, ngồi đi. Ngài dù sao cũng là cựu thành viên danh dự của Tổng quản hội thương nghiệp chúng tôi. Ngài đích thân mời, tôi sao có thể không đến? Già rồi mà, còn làm phiền ngài nhớ đến tôi. Ngài, bảo đao chưa già. Được rồi, chúng ta đừng khách sáo nữa. Lần này mời ngài đến Vân Hải chúng tôi là có việc quan trọng muốn nhờ ngài. Nhà họ Giang chúng tôi bị người ta ức hiếp. Có kẻ dám làm khó ngài. Là ai?
Ta đi dạy cho hắn một bài học. Ở đây nè. Ngươi tới đi. Lý Tiểu Kiến, ngươi hãy xác định rõ địa vị của chính mình. Vị này chính là cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp. Ta thấy ngươi là coi trời bằng vung, ngông cuồng quen rồi. Được lắm. Ta nói sao có kẻ dám đối đầu với nhà họ Giang. Hóa ra là một tên không biết trời cao đất rộng. Ta nói cho ngươi biết, Giang lão chính là thành viên danh dự của Tổng quản hội chúng ta. Hôm nay ta muốn thay mặt Tổng quản hội dạy dỗ ngươi. Vô năng cuồng nộ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy bản lĩnh của ta. Được thôi. Vừa hay để ta mở mang tầm mắt. Đồ ngu ngốc. Để ngươi được mở mang thủ đoạn của Tổng quản hội thương nghiệp. Cấm lệnh thương mại. Chỉ cần ta đóng dấu này xuống, Lý Tiểu Kiến ngươi sẽ vĩnh viễn không có ngày ngóc đầu lên được. Tiểu Hữu, cái cấm lệnh thương mại này ban hành xuống, Vân Hải khách sạn, Lân Lý công ty sẽ không còn tồn tại. Còn ngươi và người nhà của ngươi sẽ không được thực hiện bất kỳ hoạt động giao dịch nào. Tại Long vực sẽ không có chỗ cho ngươi sinh tồn. Ra, ngài quên, còn có đồn cảnh sát. Bên trong đồn cảnh sát có ăn có ở. Đúng, là ta già lú lẫn rồi. Sao lại quên? Hắn có thể vào đồn cảnh sát. Lý Tiểu Kiến, nếu bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu 3 cái cho nhà họ Giang chúng ta có thể nhờ ngươi ở đồn cảnh sát sắp xếp cho ngươi một phòng đơn, điều kiện tốt hơn. Thật nực cười. Tên bảo vệ hôi chỉ xứng liếm giày cho ta. Sắp ngỏm đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Thôi, không cần nói nhảm với hắn nữa. Làm phiền ngài ban bố lệnh cấm thương mại đi. Ban hành lệnh cấm thương mại. Đáng ghét. Tao ghét cái kiểu giả chân của ngươi. Lão tử nhất định phải dạy dỗ ngươi. Giang Thành, hắn chỉ là một tên thảo dân, làm sao hiểu được uy lực của lệnh cấm. Nhưng mà, đợi chút, hắn sẽ biết thế nào là lệnh cấm thương mại. Lý Tiểu Kiến, khách sạn, công ty, nhà máy thực phẩm đều bị đóng cửa rồi. Lại đây, ngồi trước đi. Uống ngụm trà cho bình tĩnh. Tôi vừa thổi nguội cho em rồi, nhiệt độ vừa phải. Sao bình tĩnh được chứ? Chiều nay nhà đầu tư còn đang tham quan công ty. Kết quả là nghe nói có lệnh cấm thương mại gì đó, rồi bỏ đi hết. Sau đó thì thông báo nhà máy thực phẩm của tôi và khách sạn của anh. Còn cả công ty chúng ta đều bị đóng cửa. Đừng nóng. Bình tĩnh. Lý Tiểu Kiến, nhà máy thực phẩm của tôi đóng cửa thì đóng cửa, cứ coi như nghỉ ngơi một ngày. Vậy khách sạn của anh thì sao? Nhiều người như vậy, phải đuổi họ ra ngoài sao? Sau này còn kinh doanh kiểu gì? Lâm Nguyệt Nhi, Lâm thị của các người phá sản rồi. Đan Đan đi theo ta vẫn được ăn sung mặc sướng. Nhưng mà bây giờ Lý Tiểu Kiến hắn cũng tiêu đời rồi. Chi bằng cô cũng theo tôi. Tôi đảm bảo cuộc sống của cô sẽ sung sướng hơn bây giờ nhiều. Ngươi câm mồm đi. Ta tốt ý chỉ cho ngươi đường sống, ngươi lại không biết điều. Chỉ cần trên giường hầu hạ ta cho tốt, còn hơn theo cái tên vô dụng này có triển vọng hơn. Giang Thành, ngươi chán sống sao? Ngươi, thôi được rồi. Ngươi muốn loại đàn bà nào mà chẳng được. Cần gì phải tìm một đứa hàng thải của tên bảo vệ hôi hám. Xử lý xong rồi, đi thôi.
Đừng đi, chuyện vẫn chưa xong đâu. Chủ quản. Ngài sao lại đến đây? Một tên Lý Tiểu Kiến còn con, tôi tự xử lý được, không cần làm phiền ngài đại giá. Ta. Chủ quản. Bái kiến thiếu chủ. Lão nô đến muộn, để ngài chịu uất ức rồi. Thiếu chủ. Chủ quản. Ngài là quản gia của Lý gia đế đô. Vậy thì hắn chính là... Đúng vậy, thiếu chủ chính là người thừa kế của Lý gia đế đô, cũng là hội trưởng của thương hội. Đứng dậy đi. Vâng. Ngươi dám sỉ nhục hội trưởng, tước bỏ hội tịch. Từ nay họ Giang cấm cửa buôn bán, có hiệu lực ngay lập tức. Đem đi. Vâng. Đi thôi. Tiểu Kiến, ngươi không phải là thế thân sao? Sao lại thật sự trở thành thiếu chủ Lý gia đế đô rồi? Nói ra thì dài dòng lắm. Nguyệt Nhi, từ hôm nay trở đi, ta sẽ trở thành thiếu chủ chân chính của Lý gia đế đô. Còn nàng Nguyệt Nhi, người vợ duy nhất sau này của Lý Tiểu Kiến ta.